Xin chào cả nhà. Hôm nay thì chúng ta sẽ đi vào một cái bài cực kỳ quan trọng sau khi mà chúng ta đã đi qua được bài 1, bài 2 và bài 3 với những chủ đề như chúng ta qua được vùng tròn, chúng ta tạo hình về bố cục, chúng ta tạo về pen và chúng ta sẽ hiểu về sắc độ là gì, chúng ta hiểu về hòa trộn là gì. Thì hôm nay chúng ta sẽ đi đến một cái bài cực kỳ tổng hợp và cái bài tập tổng hợp nó là một trong những giá trị để hòa trộn tất cả những cái kiến thức của các bạn trong những bài 1, bài 2, bài 3, bài 4 để chúng ta làm ra những sản phẩm thực tế và chúng ta sẽ ứng dụng. Sau khi bài này các bạn làm xong, các bạn hãy chọn cho mình những cái tư liệu liên quan đến một cái ngành nghề nào đó và chúng ta tự làm ra một sản phẩm mới với những tiêu chí mà tôi hôm nay hướng dẫn cho các bạn để các bạn tiến sát với vấn đề làm ra hồ sơ để xin việc. Ok, và chúng ta bắt đầu thôi. Các bạn nhớ nhá, hôm nay thì tôi sẽ tạo ra cho các bạn một cái khổ giấy rất là quan trọng, đó là chúng ta chọn vào New File. Ok, các bạn chọn New File thì lúc này chúng ta sẽ chọn vào một cái kích thước khổ giấy mà các bạn để ý cho tôi là tôi sẽ chọn là 1080 và 1920. Tỷ lệ là 16:9, 9:16, được chưa? Thì cái tỷ lệ này nó rất quan trọng là khi mà các bạn làm thiết kế xong, khi xong các bạn có thể up trên Facebook. Bởi vì xu thế hiện tại bây giờ là khi làm những cái sản phẩm mà chúng ta truyền thông quảng cáo thì chúng ta sẽ ứng dụng trên mobile rất là nhiều nên là các bạn sẽ làm điều đó. Và phần thứ hai là các bạn có thể ứng dụng là up trên TikTok, bởi vì cái TikTok bây giờ nó sẽ có tính năng là chọn những cái ảnh và nó có thể gắn được giỏ hàng cho các bạn. Và tiếp theo là nó có thể là up bằng cách là các bạn up khoảng 3-4 cái ảnh về cái sản phẩm của chúng ta và có thể làm thành video được. Nên chính vậy nó là một trong những xu thế để chúng ta có thể làm sao làm cho ảnh nó chuyên nghiệp hơn. Và các bạn lưu ý cho chúng ta biết rằng là khi mà chúng ta làm up ảnh thì cái ảnh của chúng ta phải đẹp. Bởi vì nếu không đẹp thì cái tiếp cận của khách hàng nó sẽ không cao được nhá. Ok, và chúng ta sẽ chọn vào 1080 và 1920 và các bạn để ý trong cái phần mà như bài 1 mình đã nói cho các bạn là tạo ra khổ giấy. Nó có một phần cực kỳ quan trọng đó là phần Avast. Cái này các bạn phải bỏ Avast đi cho mình nha. Bỏ Avast đi. Thì như vậy thì chúng ta xử lý nó sẽ dễ hơn cho các bạn. Các bạn hiểu cái này không ạ? Có nhiều bạn hay bị mắc một cái lỗi là cứ tạo ra khổ giấy lại chọn Avast nên là khi làm lệnh nó sẽ bị gặp một số trục trặc. Tất nhiên đối với mình thì không vấn đề, nhưng đối với các bạn thì mình khuyên các bạn hãy bỏ Avast, được chưa? Phần thứ hai, độ resolution của chúng ta nó sẽ rơi tầm 72 đến 150 là dành cho việc up lên những phiên bản trên nền tảng về online. Nên các bạn sẽ nhớ nhá, đây là xu thế. Nên chính vì vậy mà chúng ta phải làm kỹ và làm đẹp và làm tốt hơn. Ok, chúng ta chọn là 150. Độ phân giải chúng ta đã chọn là 72 đến 150 là giá trị dành cho việc online. Và hệ màu thì mình đã nói cho các bạn rồi, chúng ta sẽ chọn vào hệ màu RGB, chế độ 8 bit và background là màu white là màu trắng. Và tất nhiên là tất cả những thông số này sau khi các bạn làm xong thì các bạn nên kiểm tra cho mình một lần cuối cùng. Thứ nhất tên, thứ hai kích thước, được chưa? Thứ ba là gì? Độ phân giải, thứ tư là gì? Hệ màu. Và tiếp theo nữa là tất cả những tiêu chí background như nào đó thì các bạn sẽ ok cho mình. Ok. Và lúc này chúng ta đã có một cái khổ giấy làm việc, được không ạ? Ok, thì lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này chúng ta sẽ ấn vào Ctrl cộng là phóng to và Ctrl trừ là thu nhỏ. Thì tiện thể tôi sẽ nhắc lại những bài cũ cho các bạn. Những bạn nào mà chưa hiểu thì mình sẽ nhắc cho các bạn để các bạn nhớ kỹ hơn và làm tốt hơn nha. Ctrl cộng là phóng to, Ctrl trừ là thu nhỏ và Ctrl số 0 là quay về chính cái định dạng màn hình chúng ta full. Ok, được chưa? Rồi, hôm nay thì chúng ta sẽ làm về chủ đề đó là về xà bông. Và đây là một trong những cái thương hiệu mà tôi lấy tư liệu hoàn toàn trên mạng. Thì các bạn nhớ một điều rằng là sau này thì khách hàng sẽ cung cấp cho chúng ta những cái tư liệu tương tự như vậy. Ok, lúc này tôi sẽ cho các bạn đến một cái thương hiệu Duru. Các bạn nhìn là nó thiên về màu tím nhá, các bạn nhớ nhá, nó thiên về màu tím. Và với những cái tư liệu như này thì các bạn sẽ phải chuẩn bị cho tôi những cái giá trị và đây là những cái quyền lợi của các bạn khi mà các bạn nhận một cái công việc của khách hàng thì các bạn sẽ phải đòi hỏi như sau. Thứ nhất, logo. Thứ hai, hình ảnh. Hình ảnh có hình ảnh của sản phẩm và hình ảnh của người mẫu, hình ảnh của gì á? Hình ảnh của gì? Sản phẩm, người mẫu, logo. Sau đó thì các bạn sẽ tìm đến một cái phần nội dung cho tôi. Nội dung là khách hàng muốn quảng cáo là cái poster đấy ở trên mạng hay là nội dung poster muốn truyền thông cái gì đó. Thì bình thường nội dung này là những cái nội dung mà thường thường là đối với dân marketing người ta sẽ nghĩ ra để người ta làm một cái sự kiện nào đó và người ta up lên rồi để người ta truyền thông và viết chạy quảng cáo. Và sau khi chạy quảng cáo thì nó sẽ tiếp cận được nhiều người dùng với nhau. Và các bạn cũng lưu ý cho tôi một tí nữa là trong cái quy trình khi mà làm nhá. Thì cái tiêu chí nằm trên Facebook thì nó sẽ không có đường link, không có đường link bởi vì là cái ảnh chạy quảng cáo Facebook nó không có đường link nhá, nên không có nút. Các bạn có nhiều bạn khi làm về poster trên giá trị về Facebook thì lại làm một cái nút
to đùng nên là ví dụ như là tích vào như nào đó thì là sai. Các bạn nhớ nhá, chúng ta phải cực kỳ hiểu trên các nền tảng. Và nếu mà bạn nào chưa hiểu nữa thì ok, chúng ta hãy nên đọc, tìm, search và tìm hiểu những cái kiến thức đấy để sau này các bạn thiết kế làm sao cho nó chuẩn nhất cho mình, được không ạ? Ok, và lúc này thì như tôi đã nói cho các bạn biết là tôi đã chọn là logo đó là Duru, nội dung, hình ảnh của chúng ta là những cô người mẫu. Ok, và tiếp theo là sản phẩm của chúng ta, được chưa? Sau khi đã làm xong tổng quan toàn bộ đối tượng thì việc đầu tiên tôi sẽ lấy được phiên bản logo. Và các bạn nhớ nhá, tôi sẽ làm cho các bạn xem này. Background tôi sẽ lấy về thiên nhiên, bởi vì cái xà bông của chúng ta sẽ hướng đến những cảm giác về 100% là tự nhiên, thiên nhiên, để nó thân thiện với môi trường. Đấy là chuyện rất là quan trọng. Và đấy là một trong những tiêu chí mà khi mà chúng ta truyền thông thương hiệu thì cái khách hàng người ta nhìn vào, người ta sẽ cực kỳ ok về những cái tính chất của các bạn nhá. Ok, bây giờ thì chúng ta làm thôi. Lúc này chúng ta sẽ ấn vào Ctrl O. Chắc chắn là Ctrl O thì các bạn biết rồi, đó là các bạn có thể chọn vào File rồi các bạn chọn vào Ctrl O giúp mình. Và sau khi chọn vào Ctrl O thì tôi sẽ chọn vào thương hiệu đầu tiên, đó là logo, và logo này là logo PNG nhé. Logo PNG là logo đã được tách ra khỏi nền rồi nên nó chỉ còn mỗi logo thôi, được không ạ? Nếu logo này là dạng vector thì bạn yên tâm một điều rằng chỉ việc làm sao sang và copy cái vector đấy sang Photoshop paste vào là nó sẽ không có nền luôn. Các bạn hiểu cho tôi nhá. Ok, lúc này thì tôi sẽ chọn vào logo, đó là logo không có nền. Và tất nhiên những cái bài này tôi sẽ gửi cho các bạn để các bạn có thể thực hiện lại những cái tiêu chí và đồng thời luyện những cái giá trị về bố cục lại, được không ạ? Ok, tôi sẽ tích vào đây, Lúc này logo trên nền này là nền trong suốt này, các bạn nhìn thấy chưa? Đây là những cái ô này. Ở trên mạng thì có những cái ảnh người ta có những trường hợp nó giống như này, nhưng nó là ảnh, cái phần này nó không phải là trong suốt mà nó chính là ảnh. Nên có nhiều bạn rất là nhầm tưởng về cái ảnh PNG mà trên mạng của chúng ta nó là ảnh không nền. Không nhá bạn nhá, có những trường hợp người ta cắt cho các bạn, có những trường hợp người ta không cắt cho các bạn, nên các bạn sẽ phải làm nhiệm vụ là phải biết cắt. Ok, và biết cắt thì có rất nhiều tiêu chí để cắt một đối tượng ra khỏi cái nền. Ok, thì hôm nay thì tôi đã chọn một cái logo, đó là logo không có nền rồi. Ok, được chưa? Bước số 2 là các bạn sẽ nhìn vào đây, tôi sẽ lấy màu của thương hiệu nên là tôi sẽ chọn phím Y ngắn. Y ngắn là trong cái công cụ Photoshop nó có tính năng là chọn màu để đổ. Tôi sẽ tích vào đây một cái thì màu nó sẽ được hiển thị ở đây. Nhìn thấy chưa? Các bạn sẽ nhìn thấy thông số mã màu xanh, đỏ, vàng, đen, RGB và hệ màu của nó là sẽ như này. Và sau khi tôi đã chọn xong thì việc còn lại của chúng ta là gì ạ? Tôi sẽ đổ cái màu background. Bởi vì cái nguyên tắc khi làm về thiết kế thì tôi sẽ làm từ background name nhá, các bạn nhớ nhá. Ok, tôi sẽ đổ bằng lệnh là Alt Delete. Alt Delete, ấn chặt phím Alt và ấn nút Delete là đổ màu phía trên. Và sau khi đổ màu phía trên xong thì bắt đầu tôi mới đưa cái logo vào, hay là mình sẽ làm thêm một cái công đoạn nữa, được không ạ? Có rất nhiều tiêu chí cho các bạn lựa chọn nhá. Rồi. Tiếp theo phần thứ hai cho các bạn đó là gì? Tôi sẽ chọn cái logo phương án đưa sang, tôi sẽ chuột phải, tôi chọn vào chính cái logo. Được không? Và lúc này có rất nhiều cách chọn. Cách chọn thứ một là bạn cầm đối tượng về, bạn kéo sang cái tab số 2 là cũng được nha. Kéo này các bạn nhìn này, tôi sẽ trình bày cho các bạn rất nhiều cách. Một là bạn sẽ tích vào đây cho tôi và kéo, giữ chuột nhá, đừng buông chuột nhá, nhớ chưa? Giữ chuột cho tôi, chuột trái, rồi đưa sang cái tab số 2. Nhìn thấy cái tab số 2 này, tab thiết kế của chúng ta chưa? Và đưa vào ở giữa như thế này. Vẫn giữ chuột như bình thường, chừng nào xuất hiện dấu cộng, nhìn thấy chưa? Thì buông tay thì lúc này logo chúng ta đã xong. Và lúc này logo của chúng ta trùng với nền nên là các bạn sẽ nhìn thấy là không nhìn được cái logo, hình dạng của logo ra sao cả. Các bạn lưu ý cái việc này cho tôi một tí để cho nó chính xác về cái hình của chúng ta làm cho thiết kế nhá. Ok, hiểu cái này chưa nhỉ? Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục đến phần số 2 của đối tượng của chúng ta. Ví dụ, còn trường hợp thứ hai bảo người ta làm bằng cách nào? Đây, tôi sẽ tạm thời vứt cái layer này đi nhá. Các bạn nhìn này. Lúc này tôi có một layer, một là background, layer 2 là layer logo. Các bạn có thể xóa cái này đi bằng delete. Được chưa? Rồi, tôi làm lại phương án số 2 cho các bạn là các bạn có thể chọn vào Ctrl A là chọn hết, Ctrl C là copy, và sang bên file thiết kế của chúng ta thì chúng ta ấn vào Ctrl V. Thì các bạn nhìn thấy chưa? Thì đây là một cái cách rất là dễ dàng, và thực dường thì đối với nhiều bạn thì tôi cũng hay hướng dẫn theo cách như thế này. Sau khi mới học chúng ta sẽ chọn phương pháp này, đúng không ạ? Thì nó nhanh hơn, nó tốt hơn cho các bạn và nó dễ hơn cho các bạn, thì các bạn để tạm thời cho tôi một cái logo ở đây đã, tính sau. Tôi sẽ logo đó là căn vào giữa, bởi vì tôi đang dùng cho các bạn một cái bố cục cực kỳ kinh điển trong vấn đề về thiết kế poster, đó là căn giữa. Căn giữa thì nội dung sẽ hướng vào tâm của sản phẩm của chúng ta. Nên các bạn yên tâm một điều rằng chúng ta sẽ không bao giờ lệch bố cục.
Chúng ta chỉ cần quan trọng cái vấn đề là chính phủ trước sau thôi ạ. Sau bài này các bạn lưu ý cho tôi nhé, bố cục cổ điển của chúng ta và cực kỳ an toàn đó là bố cục căn giữa. Và cái gì cũng căn giữa luôn nhá. Ok, các bạn hiểu cái điều này cho tôi chưa nhỉ? Chúng ta luyện từng cái một, luyện chắc từng phần một, nó sẽ tốt hơn cho các bạn. Ok, được chưa? Rồi sau khi tôi đã copy xong thì tôi sẽ tắt luôn cái file này đi, bởi vì lý do làm sao? Chúng ta sẽ hỗ trợ cho cái chương trình Photoshop của chúng ta và hỗ trợ cho chính cái máy chúng ta làm nó nhanh hơn, bởi vì bật nhiều file nặng thôi. Được không? Ok, tôi tắt đi. Phương án số 2 tôi sẽ làm cho cái background tôi sẽ hướng đến thiên nhiên. Thì lúc này tôi sẽ chọn vào một cái Ctrl O. Và Ctrl O lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy ở đây tôi có một cái background cho các bạn, đó là background như thế này. Một cái hình của lá cây, một cái hình của thiên nhiên ngoài trời. Chúng ta có thể lấy vào để chúng ta làm việc thiết kế cho chúng ta được không ạ? Lúc này cũng tương tự như vậy, tôi muốn lấy cái background này sang bằng cách nào thì tôi ấn vào Ctrl A. Ctrl A là chọn toàn bộ cái ảnh. Ctrl C là copy cái ảnh và tiếp theo sang bên này thì chúng ta ấn vào Ctrl V cái ảnh. Các bạn sẽ nhìn thấy lúc này chúng ta sẽ đặt vào vị trí của chúng ta là background như thế này. Được chưa? Ở đây nó sẽ có một cái giá trị cho các bạn là một là bạn sẽ đặt như này, và thường khi đặt như này thì các bạn sẽ nhìn thấy là layer background của chúng ta là cái lá vừa đưa sang ấy, nó là layer 2 này, nó nằm trên layer 1. Mà layer 1 của chúng ta chính là logo. Đó. Thì tôi cũng nhắc lại cho các bạn là bạn muốn đặt tên logo thì bạn sẽ là phương pháp của cái một layer của chúng ta gồm có 4 thành phần. Mắt, thứ hai ảnh thu nhỏ, 3 tên layer, và chúng ta có thể tích đũ vào. Bạn nào thích chuyên nghiệp thì các bạn sẽ đặt cho tôi là logo nhá, được chưa? Và lúc này logo đang nằm dưới layer 2. Chính vì vậy mà chúng ta sẽ phải cho cái layer 2 xuống dưới logo. Để làm gì á? Bởi vì logo chúng ta là màu tím, nó đậm. Nó đậm thì phải trên nền sáng thì nó mới nổi được. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Và tôi luôn luôn ở trong quy trình học tôi cứ phải nhắc đi nhắc lại cái việc này, nó cực kỳ quan trọng nhá. Thì lúc này các bạn sẽ làm cho tôi một cái thao tác như sau, đó là chúng ta ấn vào Ctrl ngoặc vuông bên tay trái là xuống dưới một layer. Ctrl ngoặc vuông bên tay phải là lên trên một layer. Vậy trong trường hợp này là muốn xuống dưới thì tôi nhắc lại bài cũ cho các bạn, đó là chúng ta ấn vào Ctrl ngoặc vuông bên tay trái. Đó, thì các bạn sẽ nhìn thấy rằng cái logo chúng ta cực kỳ nổi trên cái nền thiết kế của chúng ta. Ok, và lúc này chúng ta sẽ đẩy logo lên trên một chút xíu nữa. Ví dụ, chúng ta muốn chọn vào đúng logo thì chúng ta chuột phải chọn vào chính cái tên đầu tiên. Nhớ, tôi hay chọn cái phương án này, chuột phải chọn vào đầu tiên chính là nó, chuột phải chọn đầu tiên chính là nó, chuột phải đầu tiên chính là nó, nhìn thấy chưa? Chuột phải đầu tiên chính là nó. Rồi, lúc này chúng ta sẽ đẩy lên một tí. Và sau khi đẩy lên một tí rồi thì các bạn để ý cho tôi là khi đẩy lên cũng phải để ý quan sát cái vị trí logo nó đang nằm chỗ đấy, nó có ổn không, nó có tốt không, nó có bị tranh chấp cái gì không. Thì các bạn lưu ý cho tôi, lúc này tôi ấn vào Ctrl T về background. Và sau khi tôi chọn background xong thì tôi sẽ làm một cái thao tác như sau cho các bạn. Đó là gì? Tôi thu nhỏ cái hình này lại nhá. Tôi sẽ thu nhỏ cái này. Đó, tôi thu nhỏ lại. Và sau khi thu nhỏ xong thì nó xuất hiện một vài cái lá cây nó có độ đậm nhạt khác nhau. Và phần thứ hai nữa là tôi thấy khá ok rồi thì tôi ấn Enter. Enter là gì? Chúng ta sẽ là dứt lệnh khi ấn vào Ctrl T là phóng to, thu nhỏ đối tượng, chỉnh về kích thước của đối tượng thì chúng ta dùng lệnh là Ctrl T. Nên chính như vậy trong cái bài tập này tôi đã nhắc lại cho các bạn là muốn thay đổi kích thước đối tượng của chúng ta trong bản thiết kế thì chúng ta sẽ ấn vào Ctrl T. Được chưa? Lúc này chúng ta ấn Enter thôi. Được chưa? Enter là dứt lệnh. Và tương tự như vậy, sau khi làm xong chúng ta ấn vào F7 giúp tôi. Được chưa? F7 là hiện bảng layer để quản lý, được không ạ? Và lúc này logo của chúng ta sẽ đẩy xuống một tẹo nữa hay là lên trên một tẹo nữa. Đấy là chúng ta sẽ suy nghĩ về việc đó. Được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong được tiêu chí này thì bắt đầu chúng ta sẽ làm một cái công cuộc nữa, đó là tôi sẽ làm cho tấm ảnh của chúng ta chìm vào nền, có được không ạ? Mà muốn làm ảnh chìm vào nền thì chắc chắn là các bạn sẽ phải nhớ cho tôi một cái lệnh cực kỳ quan trọng, đó là lệnh nam mem vùng chọn, là độ feather là như thế nào, được không ạ? Thì lúc này chúng ta sẽ dùng cái công cụ M rất là quen thuộc, đó là vùng chọn cơ bản. Được chưa? Bạn nào học đến vùng chọn mà quên, hãy nhớ lại cái điều này cho tôi cả. Ok, tôi tích vào đây. Lúc này chúng ta sẽ quét qua một phần ở vị trí này và nhớ một điều rằng tôi sẽ ấn vào một chút xíu nhá. Tôi sẽ ấn vào một chút xíu, nhìn này chưa?
và quét thẳng trực tiếp như này. Thì sau khi tôi quét xong, tôi sẽ làm mềm vùng chọn bằng cách nào? Thì lúc này các bạn có thể ấn vào Shift F6 hay các bạn chuột phải chọn vào Feather cho tôi nhá. Ở đây nó có lệnh là Feather, ở đây nó có lệnh là Select, nó có lệnh là Modify và chúng ta chọn vào Feather là Shift F6. Nó giống nhau, nó giống nhau. Các bạn thích chọn cái nào cũng được. Bởi vì cái mục tiêu cuối cùng là tôi tạo ra làm mềm vùng chọn để tôi xóa cái ảnh. Xóa cái ảnh gì? Xóa cái ảnh background là cái hoa đó nhé, các bạn nhớ nhá. Tôi ấn Shift F6 và lúc này tôi sẽ chọn đầu tiên nhá. Các bạn nhớ nhá. Tại sao có những người ta thiết kế có kinh nghiệm? Kinh nghiệm nghĩa sao? Người ta xóa phát ăn ngay. Nhưng có những bạn là xóa mãi mà cứ phải xóa 3-4 lần. Bởi vì sao? Chúng ta chưa làm nhiều bằng người ta được, đúng không ạ? Ví dụ tôi sẽ đóng vai trò làm người thiếu kinh nghiệm cho các bạn xem là 30, được chưa? Tôi đặt 30 chưa? Tôi ấn Enter này. Và sau khi tôi ấn Enter xong thì các bạn lưu ý cho tôi là tôi muốn xóa thì phải xóa trên layer nào. Rất chắc chắn nhá. Chúng ta muốn xóa. Vậy thì chúng ta sẽ phải trở về V, chuột phải vào vị trí cần xóa, đó là đối tượng layer 2 là background, là màu lá cây đấy, là cái background lá cây đấy, tôi sẽ xóa đi bằng delete. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là nó có sự chuyển giao từ màu tím sang màu nền background, nhưng nó lại có một cái điều rất dở, đó là cái sự chuyển nó lại bị đột ngột quá. Bởi vì lý do là cái độ làm mềm vừa rồi đấy là 30% ấy, nó lại cực kỳ ít so với cái ảnh như này. Nên các bạn nhớ cho tôi là chúng ta ấn vào Ctrl Z lại, được chưa? Ok, vậy thì bây giờ tôi sẽ làm theo phương án thứ hai, đó là gì? Tôi dùng Shift F6 và Shift F6 tôi không phải đặt là 30 nữa mà tôi đặt là 150, được chưa? Gấp 5 lần lên, Enter. Và sau khi làm xong thì tôi chọn vào 150 rồi thì tôi sẽ chuột phải lại chọn vào đúng layer mà tôi cần xóa. Nhớ nhá, cực kỳ kỹ này, đi từng bước này, được chưa? Delete. Các bạn thấy không? Delete một lần nó hơi mờ rồi, delete 2 lần, delete 3 lần thì các bạn sẽ nhìn thấy nó chuyển giao như thế này. Và thấy là khi mà các bạn sẽ nhìn thấy là nó vẫn chưa ổn lắm. Ok, chúng ta lại Ctrl Z lại. Đấy, bạn thấy không? Sai được quyền sửa mà, nhưng lần sau chúng ta sẽ làm chắc chắn hơn. Ctrl Z lại, được chưa? Chúng ta chọn vào Shift F6 lần thứ hai, tôi không chọn 150 nữa, mà tôi chọn là 200 luôn. Và lúc này tôi sẽ cho các bạn xem về việc xóa của tôi vào background ạ. Lúc này tôi sẽ chọn được đúng layer là chuột phải, chọn vào layer số 2 và tôi chọn vào delete 1, 2, xóa một lần này, delete lần thứ hai này, delete lần thứ ba này. Và sau khi tôi đã xóa xong thì tôi đã có một độ chuyển êm lên cái nền thiết kế của chúng ta rồi. Ok. Và lúc này tôi nghĩ rằng là tôi đã xử lý xong được cái miếng hình của chúng ta rồi. Lúc này chúng ta ấn vào Ctrl D và dứt lệnh đi ạ, dứt lệnh. Dứt lệnh là Ctrl D và lúc này background tôi đã xong. Ở bước số 2 tôi sẽ làm một cái việc cực kỳ quan trọng cho các bạn, đó là gì ạ? Chúng ta sẽ chọn vào một phương thức. Các bạn nhớ nhé, trong cái công cụ của chúng ta nó có cái vùng chọn. Các bạn nhìn thấy chưa? Tôi sẽ chọn vào vùng chọn như này. Tôi vẽ một cái miếng to như thế này. Được chưa? Và nhớ nhá, các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi. Và chỗ này thì tôi sẽ đặt tầm như này. Đó. Các bạn có thể vẽ lại cho nó chính xác hơn. Ok, được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ bằng cách nào ạ? Chúng ta sẽ nập lên một layer mới, bởi vì theo cái nguyên tắc như tôi đã nói trong những cái bài 1 rồi. Đó là gì? Sau khi có vùng chọn xong thì chúng ta sẽ nập lên một layer mới. Và sau khi có một layer mới xong thì chúng ta sẽ đổ màu cho nó. Và lúc này thì tôi sẽ chọn cho nó một cái màu như sau. Ví dụ trong trường hợp này thì tôi sẽ chọn tạm một cái màu nó sẽ khác biệt so với cái màu mà mình đang chọn, được không ạ? Màu tím nhạt hơn. Và tôi dùng lệnh là Alt, ấn chặt phím Alt nhá, và ấn nút Delete thì chúng ta đổ màu. Và cái này thì nó đang nằm dưới logo nhưng lại nằm trên background của các bạn, được chưa? Ctrl D. Dứt lệnh. Lúc này tôi sẽ làm một cái việc tùy biến trên cái nền tảng của thiết kế của chúng ta thì chúng ta làm bằng cách nào? Các bạn sẽ thu nhỏ vào đây cho tôi một tí, được chưa? Rồi. Bây giờ tiếp tục tôi sẽ làm về cái biến đổi hình dạng này qua cái lệnh Ctrl T cho các bạn. Nó cực kỳ hay nếu mà chúng ta hiểu về tất cả những cái công cụ của chúng ta. Ctrl T của chúng ta nó có một cái lệnh đó là không phải là phóng to thu nhỏ nữa mà nó có lệnh là bẻ cong. Và các bạn sẽ nhớ là cách bẻ cong này nó cực kỳ hay ở chỗ là khi chúng tích vào đây một cái thì nó sẽ có cái hiệu ứng thư viện có sẵn cho các bạn. Bạn sổ xuống cho tôi. Thì lúc này nó sẽ có làm sao hiệu ứng đây ạ. Các bạn sẽ nhìn thấy đây là nó sẽ là phình hai đầu lên ạ. Nhìn đi chưa?
Và lúc này sau khi phình hai đầu xong thì tôi lại không muốn phình hai đầu lên phía trên nữa, mà tôi lại muốn là phình sang bên ngang. Thì các bạn có nhìn thấy đây là cái hình của tôi không ạ? Và sau khi tôi phình xong như này thì lúc này tôi mới đặt một cái vị trí làm sao, tôi sẽ kèm vào đây, tôi kéo vào đây. Đây là cái điểm chốt màu trắng này, nó sẽ cầm tôi kéo vào đây. Thì nó phình nhiều hay là phình ít đấy là do mình. Nhưng bản chất cuối cùng nó vẫn chỉ là hình chữ nhật. Bản chất cuối cùng nó chỉ là hình vuông thôi, là hình cơ bản thôi. Nhưng bản chất nó vẫn là một đối tượng thôi ạ. Vậy thì hãy thiết kế thì coi nó là một đối tượng thì nó sẽ tuyệt vời hơn cho các bạn, được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong được tiêu chí số 1 rồi, chúng ta thấy khá ưng ý với cái điều này rồi, thì chúng ta phải làm bằng cách nào tiếp theo lần thứ hai ạ? Ok, chúng ta sẽ ấn Enter, được không ạ? Enter là rất lệnh, hoặc là các bạn sẽ ấn vào phím V cho tôi. Lúc này sau khi đối tượng chúng ta đã xong thì cái việc này chúng ta sẽ cho nó nhỏ lại một tí bằng lệnh là Ctrl T lần thứ hai, và lúc này chúng ta sẽ thu nhỏ bằng lệnh gì? An là đồng dạng, chúng ta sẽ thu nhỏ tầm này. Đó, các bạn nhìn chưa? Và sau khi thu nhỏ tầm này xong thì tôi sẽ để thấp xuống một tí nữa để cho các bạn nhìn thấy là tôi đã làm xong cái vị trí số 1 của chúng ta đã ok rồi. Chúng ta ấn Enter. Và nếu đặt tiêu chí nữa thì các bạn có thể là khi làm đến đây có nhiều người bảo là thầy ơi, vậy thì em có hoặc là xuống dưới đây hoặc là xuống dưới đây, tùy các bạn nhìn nhé. Ok. Cho xuống dưới nữa được không? Được không ạ? Thì các bạn nhìn vào cho tôi là tôi sẽ chọn vào vị trí này. Chọn vị trí nhé. Lúc này sau khi đã chọn xong, chúng ta sẽ có một cái bài toán nữa là tôi sẽ dùng cái hình tiếp theo, tôi sẽ vẽ vào đây. Tôi chỉ vẽ bằng từng đây thôi. Ok, tôi sẽ cho nó nhỏ lại bằng Ctrl T, tôi giữ phím An thì nó đồng dạng này, giữ Shift này, nhìn chưa? Giữ Shift thì nó sẽ kéo theo một cạnh này, giữ An Shift này sẽ làm sao hả? Nó sẽ bẻ hai cạnh này, nhìn chưa? Đấy, các bạn nhìn nhá, bẻ hai cạnh chúng ta có thể đặt như này. Đó. Thì tùy theo tính chất của các bạn thì bạn có thể làm được nhá. Được chưa? Enter. Tiếp theo tôi sẽ dùng cái vùng chọn tiếp theo, tôi sẽ vẽ vào đây. Và cái vùng chọn này thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi có một hình chữ nhật, và hình chữ nhật của tôi nó rất là ngắn hơn, bé hơn, bởi vì tôi phải có một đối tượng là chính và đối tượng là phụ, được không ạ? Lúc này các bạn sẽ làm việc cho tôi đó là gì? Chúng ta lại lập ra một nền mới. Và tiếp theo thì tôi sẽ đổ cái màu nó sáng hơn để cho các bạn phân biệt về sắc độ, là cứ gần thì rõ, xa thì mờ, gần thì sáng, xa thì đậm. Đó, thì đấy là nguyên tắc. Và tôi sẽ đổ màu cho các bạn bằng lệnh là Alt Enter. Ok. Lúc này sau khi đã làm xong, chúng ta chọn vào công cụ phím chuột phải, chọn vào đây. Nhìn thấy chưa? Lúc này chúng ta chọn vào giữa và cắt ra với cái hình như này. Lúc này chúng ta sẽ dùng một lệnh như sau, đó là Ctrl T. Và cũng tương tự như vậy, tôi có lệnh Wrap cho các bạn, nhìn thấy chưa? Bẻ cong. Và lúc này chúng ta có một cái thư viện cho các bạn là bẻ cong lên trên này. Các bạn nhìn bẻ cong lên trên chưa? Và đây là cái vị trí là nó bẻ cong lên trên này xuống dưới cho các bạn đấy. Các bạn nhìn chưa? Bẻ cong lên trên xuống dưới. Lúc này sau khi bẻ cong lên trên hay xuống dưới xong thì chúng ta sẽ có một cái lệnh nữa là các bạn tích vào đây. Nó sẽ đảo chiều ná lên trên xuống dưới hay là sang trái sang phải. Bạn tích vào đây cho tôi. Thì các bạn có nhìn thấy nó sẽ sang trái sang phải không ạ? Với cái biểu tượng như này thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái tiêu chí của chúng ta sẽ đặt vào đây đấy. Tôi sẽ đặt vào đây. Nhìn chưa? Đầu tiên tôi sẽ đẩy nha. Và sau đó thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi sẽ kéo vào đây như này. Và cứ làm sao để đảm bảo rằng cái khe hở của đối tượng này với cái hình này nó sẽ song song với nhau. Thế là chúng ta ok rồi. Các bạn lưu ý cho tôi cái việc này nhá. Cái này cực kỳ quan trọng đối với phiên bản thiết kế của các bạn. Và lúc này sau khi làm xong bạn ấn Enter cho tôi, thế là chúng ta đã rất lệnh được cái hình của chúng ta rất là chắc chắn. Tôi sẽ chọn đối tượng số 1, tôi chọn đối tượng số 2, nhìn chọn cả hai chưa? Và lúc này chúng ta sẽ ấn vào lệnh là Ctrl T và thu nhỏ lại một lần nữa. Rồi, sau khi đã làm xong được thu nhỏ rồi thì chúng ta sẽ đẩy đến đây và chúng ta có được một cái nền tảng hình nhé. Chúng ta thu nhỏ lại đến đây, chúng ta kéo vào đây, được chưa? Đấy, các bạn có thấy không ạ? Chúng ta sẽ đặt vị trí của chúng ta đã xong. Tiếp theo, sau khi đã làm xong cái đối tượng này rồi, chúng ta sẽ đẩy đối tượng này lui vào trong. Các bạn nhìn này có hai nền tảng nhé, các bạn có thể đẩy vào đây. Hoặc các bạn có thể cho thu nhỏ cái hình này lại, thu nhỏ lại như này và chúng ta sẽ đặt vào đây. Nhé. Lúc thu nhỏ thì các bạn nhớ cho tôi là giữ phím Alt thu nhỏ như này thì nó sẽ vào đúng tâm của đối tượng và chúng ta sẽ đẩy sang như này. Được chưa? Đấy nhé, tùy theo tính chất của các bạn tôi sẽ đặt như này. Đó. Sau khi đã có một đối tượng một xong, tôi giữ phím Alt và tôi copy sang bên này là sản phẩm 2 và chúng ta thực hiện lệnh tiếp theo, lệnh là Ctrl T của chúng ta. Ctrl T thì các bạn biết rồi. Nó có một lệnh là phóng to thu nhỏ này, bẻ cong này, và khi mà ấn vào Ctrl T xong, chúng ta sẽ có chuột phải vào biểu tượng thì nó có Fit Horizon là lật đối tượng theo trục làm dọc,
và lật đối tượng theo trục nằm ngang. Và tất nhiên tôi muốn nằm dọc cái này để đối xứng với cái bên kia. Thì lúc này tôi sẽ chọn vào đây cho các bạn. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình này của chúng ta rất là chính xác về mặt thiết kế. Nó nằm đúng khu giữa rồi và chúng ta sẽ đặt vào đây. Được chưa? Rất chính xác. Đã xong. Lúc này các bạn sẽ nhìn thấy tôi đã có một cái khung hình về tỷ lệ là hình giữa của tôi là như này và hình hai bên tôi như này. Tôi ấn Enter. Được chưa? Đó. Thì đây là phiên bản tôi đã tạo ra cho các bạn xem một cái bố cục. Và cái bố cục này nó sẽ nằm trong cái phiên bản thiết kế của các bạn. Và lúc này bây giờ thì chúng ta sẽ đi đến một cái cung đoạn nữa. Đó là gì? Tôi đã dạy cho các bạn về cách tạo viền cho đối tượng. Và cách tạo viền cho đối tượng nó cực kỳ quan trọng để các bạn có thể làm những sản phẩm nó chuyên nghiệp hơn bằng cách như sau. Các bạn nhìn này. Lúc này để muốn tạo viền cho đối tượng thì người ta bằng cách nào? Thứ nhất, chúng ta giữ phím Ctrl và quay trở lại vùng chọn cho đối tượng. Được chưa? Các bạn nhìn thấy không ạ? Giữ Ctrl và tích vào ảnh thu nhỏ sẽ quay lại trở lại vùng chọn cho đối tượng. Và sau đó thì các bạn sẽ lập ra một layer mới cho mình. Và sau khi lập ra layer mới cho mình thì lúc này các bạn nhớ cho tôi là muốn tạo ra viền thì phải trở về vùng chọn. Bởi vì làm sao? Tôi đang làm việc với vùng chọn mà. Nhớ nhá, muốn tạo viền mà làm bằng vùng chọn thì phải trở về công cụ vùng chọn. Lúc này sau khi làm xong được cái vùng chọn xong, chúng ta sẽ chuột phải, chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng nhé. Các bạn nhớ cho tôi biểu tượng này. Ở đây nó sẽ có chuột phải, nó sẽ có lệnh stroke cho các bạn. Với cái lệnh stroke này thì các bạn sẽ chọn cho tôi là số 2 có được không? Số 3 có được không? Và thậm chí là tôi sẽ để cho nó là màu sáng hơn như thế này, tôi ấn OK. Và tôi chọn là số 3 nhá. Được chưa? Tôi ấn OK. Và sau khi làm xong tôi ấn vào Ctrl D như này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái đường viền của chúng ta đang nằm ở đâu ạ? Đây tôi sẽ cho các bạn xem phóng to nhá. Được chưa? Và cái đường viền này đang nằm ở trên hay dưới, ví dụ tôi kéo ra như này, viền như này đủ chưa? Hay là cần phải to nữa? Đấy thì các bạn suy nghĩ lại, tôi ấn vào Ctrl Z M này, layer này, nhìn chưa? Và tôi sẽ kéo vào đây cho các bạn. V chuẩn kéo này. Đấy, vậy thì đối tượng này đã lập layer mới rồi. M là công cụ vùng chọn, chuột phải chọn vào stroke. Và lúc này tôi sẽ chọn vào số 4 để to hơn chút xíu nữa, được không ạ? 4 nhá, được chưa? Làm sai làm lại, làm nhiều lần tự nhiên lấy kinh nghiệm. Đấy, tôi có một cái viền như này. Đấy, viền của tôi rất là sáng, được chưa? Rồi tiếp theo các bạn sẽ nhìn thấy cho tôi nữa là gì ạ? Tôi sẽ chuột phải, tôi chọn vào đấy, được không ạ? Rồi tiếp theo tôi cũng tương tự như vậy, tôi sẽ chọn vào đây, chuột phải, chọn vào đối tượng số 2. Với cái đối tượng số 2 như thế này thì chúng ta sẽ làm bằng cách nào? Tôi sẽ có một cái phương pháp tiếp theo cho các bạn, đó là gì? Bảo là ok, nhưng mà thầy ơi, nhưng mà em lại không thích cái này, nó sẽ làm như vậy. Ok, chúng ta cứ làm đã, sau đó chúng ta sẽ xử lý sau, được không ạ? Có nhiều bạn là bảo là em muốn cho nó nhỏ lại một tẹo nữa để thứ nhất là Ctrl T như thế này. Sau đó em thu nhỏ bằng phím này, giữ này, tôi kéo vào đây này. Kéo vào đây để nó vào trong này. Vào trong để làm gì? Vào trong nữa này. Được chưa? Vào trong nữa để làm gì? Để người ta làm ra một cái thao tác là enter như này và người ta giật ra như thế này. Đó, các bạn nhìn chưa? Ok, nó sẽ có to rất là rõ ràng, cái này chính và hai cái này là phụ. Thì đấy là tùy theo tính chất mà mọi người làm, mọi người thích thiết kế như thế nào và mọi người muốn bố cục nó ra sao thì đấy là việc của chúng ta phải làm rất kỹ cái việc đó. Và tất nhiên khi làm bên này xong thì bạn sẽ phải cũng làm cân đối bên này. Tôi sẽ ấn vào tôi xóa cái này đi được không ạ? Đó, thì tùy. Còn trường hợp thứ hai là nếu mà tôi muốn giữ lại cái phiên bản này thì tôi để như này, được chưa? Rồi, tôi tiếp tục, tôi sẽ làm cho các bạn xem phóng to. Chọn đối tượng thứ hai, nhìn chưa? Nhìn này, chuột phải chọn với đối tượng 2 chính là cái này. Và cũng tương tự như vậy, muốn làm viền chúng ta phải làm bằng cách nào? Lại quay trở lại vùng chọn bằng giữ phím Ctrl và tích vào ảnh thu nhỏ. Sau khi ảnh thu nhỏ xong thì bạn lại lập ra một layer mới, tại vì cứ nguyên tắc có một vùng chọn sẽ có một layer mới nằm trên nó. Được chưa? M, nhớ nhé, đang làm việc với công cụ M thì mới tạo ra vùng chọn được. Thì bạn nào nhớ quên, bạn nào quên thì bạn phải nhớ cái điều này cho tôi nhé, cực kỳ quan trọng này, chuột phải, chúng ta chọn vào stroke này. Và sau khi chọn vào stroke xong thì chúng ta sẽ chọn vào giá trị là số 4, tôi ấn OK. Lúc này tôi có viền số 2, được chưa? Tiếp tục tôi sẽ chuột phải chọn vào thằng số 3. Cái này tôi lại giữ phím Ctrl và quay trở lại vùng chọn cho các bạn. Các bạn nhớ nha, tôi nhắc đi nhắc lại để các bạn không quên được. Và đây là bài tập tổng hợp nó liên quan đến việc thiết kế và sau này làm những sản phẩm thực tế của các bạn. Được chưa? Và sau khi trở lại vùng chọn như này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi một tiêu chí nữa, đó là gì? Chúng ta lập ra một layer mới. Và tiếp theo một layer mới xong rồi chúng ta phải quay trở về với vùng chọn bởi vì đang làm việc với vùng chọn, được không ạ? Chuột phải chọn vào stroke. Và sau khi có stroke xong tôi ấn vào số 4, thế là tôi đã có viền tiếp theo, được chưa? Và lúc này tôi đã tạo viền cho khung thiết kế của chúng ta một cách rất là chính xác.
Lúc này đối tượng của chúng ta số 1, số 2 thì các bạn nhớ nhá, trong trường hợp ví dụ cái hình nó nét nó bé quá thì chúng ta phải làm một cách nào? Chuột phải chọn vào thằng số 1 là số 6 này, chuột giữ Shift này, giữ Shift là chuột phải thằng số 2 là hai thằng này. Nhìn chưa? Và đây nhìn trên layer này, nhìn trên layer này. Các bạn có nhìn lên trên layer chưa? Rất chính xác nhỉ. Và sau đó thì các bạn sẽ phải làm sao kéo ra cho tôi tí. Giữ Shift nhá, kéo ra để làm sao nó cân đối hai bên ạ. Được chưa? Và sau khi cân đối hai bên xong thì bắt đầu tôi sẽ dừng lại ở đây. Được chưa? Tôi đã có được một cái hình. Và bây giờ việc còn lại của các bạn là gì? Chúng ta sẽ xử lý thêm từng phần. Chuột phải vào thằng số 1, tôi ấn vào Ctrl O. Sau khi ấn vào Ctrl O xong thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái nhân vật chính là các bạn có thể tích vào đây. Và nhân vật chính của chúng ta là gì? Là một cái cô về nói về xà bông, cô Mỹ đang cầm một cái sản phẩm xà bông nhà đam chẳng hạn. Tôi sẽ chọn vào Ctrl A, Ctrl C là copy, Ctrl N là chọn tất cả, Ctrl C là copy và sau đó thì làm sao? Chúng ta sang file thiết kế. Nhớ nhá, sang file thiết kế thì phải nhớ là mình muốn cho cái ảnh này vào cái khung nào thì phải chuột phải vào cái khung đó. Nếu chúng ta mà cảm thấy còn nghi ngờ thì phải kéo ra để xem có đúng không. Được chưa? Rồi Ctrl Z nào. Được chưa? Đúng layer rồi, layer 3 rồi. Thì ấn vào Ctrl V cho tôi một cái. Thì lúc này cái ảnh mà các bạn nhớ một điều rằng là khi cái ảnh tôi đang kiếm cho các bạn nó rất là to nên chính vậy mà chúng ta phải thu nhỏ cái màn hình lại. Và lúc này chúng ta sẽ dùng cái phương pháp là Ctrl T để chúng ta thu nhỏ lại cái hình đã. Được chưa? Sau khi đã thu nhỏ được cái hình rồi thì các bạn sẽ nhìn cho tôi một cái thao tác tiếp theo một lần nữa là các bạn có thể cho cảnh chui vào. Các bạn có thấy đặt như này cũng đẹp này. Nhìn thấy chưa? Và chúng ta có thể thay đổi phương án, bắt đầu là khi làm đến đây, ô đẹp quá, tại sao mình không chọn luôn? Đúng không ạ? Và chúng ta thu nhỏ vào đây, tôi sẽ thu nhỏ đến đây. Tôi thu nhỏ đến đây để cho các bạn sẽ nhìn thấy tôi thu nhỏ đến đây đúng bằng cái khung hình của thiết kế của chúng ta. Tôi thu nhỏ từ đây đến đây, đến đây, đến đây, đến đây. Đấy, các bạn nhìn chưa? Rồi, sau khi đã thu nhỏ đến đây xong thì các bạn nhớ nhé, nguyên tắc của ảnh của chúng ta ít nhất phải bằng chiều cao của cái khung. Đấy, chiều cao khung tôi từ đây này, đến đây này, được chưa? Rồi, sau khi làm xong bạn ấn Enter giúp tôi, được chưa? Lúc này sau khi đã ổn rồi chúng ta sẽ ấn vào lệnh như sau, đó là cho cái ảnh chui vào khung bằng lệnh như sau là chọn vào Ctrl G hay Ctrl G là cho ảnh chui vào khung phía dưới, hay là bạn giữ phím Man và giữ An nhé thì nó sẽ có cái móc này, nhìn thấy chưa? Nó sẽ tự chui cho các bạn, cũng là như vậy thôi. Nhưng bản chất là lệnh giống nhau, Ctrl G. Và sau khi Ctrl G xong thì các bạn sẽ chuột phải chọn vào đúng đối tượng chúng ta là cái layer số 8 và chúng ta dịch chuyển sang trái để có thể là cân vào giữa. Đó, thế là chúng ta đã có được một cái hình nằm giữa khung rồi. Bước số 2 tôi lại chuột phải chọn vào đối tượng của chúng ta từ đây đến đây. Nhìn chỗ này chưa? Sau khi tôi chọn xong cái này xong thì các bạn sẽ ấn vào biểu tượng như sau, đó là Ctrl O cho tôi tiếp theo một lệnh thứ hai. Nhưng trước khi Ctrl O thì cái ảnh này không dùng nữa thì nên tắt đi bởi vì làm sao cho file nó nhẹ. Các bạn đồng ý tôi điều đấy không ạ? Tôi tắt đi ạ. Rồi, Ctrl O lần thứ hai. Cũng tương tự như vậy, tôi sẽ chọn vào cái hình cô gái và lúc này thì tôi sẽ chọn một cô gái cầm một cái sản phẩm có thể liên quan đến dầu gội đầu hay cái gì đấy. Đại loại cũng là cái cô gái, được chưa? Tôi ấn vào Ctrl A chọn hết, Ctrl C lại copy và sau đó lại sang file thiết kế. Và nhớ nhé, sau khi sang file thiết kế thì chúng ta phải chuột phải chọn vào biểu tượng. Được chưa? Chuột phải chọn vào biểu tượng là layer số 4 xem có đúng không, kéo ra. Đúng rồi. Và lúc này sau khi layer số 4 đúng rồi, chúng ta ấn vào Ctrl V, ảnh của chúng ta cũng lại to quá. Chúng ta lại chọn phải làm sao ạ? Ctrl gì? Ctrl G là cho chui vào luôn, là như thế này. Lúc này sau khi đã làm xong rất là chỉnh chu nhé, các bạn nhớ nhé. Chúng ta sẽ ấn vào Ctrl T cho tôi và thu nhỏ cái hình này xuống. Thu nhỏ để làm gì ạ? Để chúng ta nhìn vào cái hình làm sao có đẹp không? Chúng ta sẽ thu nhỏ như này. Để làm sao được ra cái hình nó có sắc độ cho chúng ta một tí. Được không ạ? Ok. Các bạn sẽ nhìn thấy cái điều mà tôi vừa làm cho các bạn xem là cái thiết kế của chúng ta đã vừa vặn rồi. Và nếu mà các bạn thấy là nó bị nhiều chữ quá, ok thì chúng ta có thể phóng to như này, được chưa? Đó, được chưa? Và chúng ta dịch chuyển sang trái một tí như này, được chưa? Dịch chuyển sang trái một tí nhá. Được chưa? Dịch chuyển sang trái này cho tôi. Rồi, sau khi đã dịch chuyển sang trái này, sau đã làm xong rồi chúng ta ấn Enter để tôi đã có được sản phẩm tiếp theo. Và tiếp theo tôi lại chuột phải chọn vào layer 4 copy là bên này, các bạn nhìn chưa? Tôi lại ấn vào biểu tượng Ctrl O nhưng trước khi Ctrl O lại tắt file cũ. Ctrl O. Lúc này tôi sẽ chọn đến một cái hình ảnh chân dung và tôi kéo vào đây từ đây đến đây.
Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và tương tự như vậy tôi sang bên này. Chuột phải chọn vào đúng layer và lại Ctrl V. Lúc này các bạn chọn là Ctrl Alt G cho tôi và tôi ấn vào Ctrl T luôn. Ctrl T là gì? Ctrl Alt G là chui vào, còn Ctrl T là thu nhỏ phóng to. Các bạn thu nhỏ phóng to lại cho tôi. Và tất nhiên ít nhất là sẽ bằng chiều cao của thiết kế của các bạn. Được không ạ? Ok, tiếp theo vào đây, được chưa? Được chưa? Rồi, tiếp theo các bạn sẽ nhìn thấy là cái vị trí của chúng ta đặt như này được rồi. Tôi thấy là khá là ok rồi, tôi ấn Enter cái, được chưa? Đó. Và lúc này các bạn sẽ nhìn thấy cái khung hình của chúng ta nó đã có trước, có sau, có to, có nhỏ rồi. Nhưng để nhấn mạnh thêm một lần nữa để tạo ra chiều sâu cho thiết kế thì người ta phải xử lý qua quá nhiều những cái công đoạn. Và bây giờ tôi sẽ xử lý cho các bạn cái công đoạn đấy bằng cách nào. Các bạn nhìn vào đây cho tôi. Tôi sẽ chuột phải vào vị trí của cái thằng người trước để tôi kiểm tra là cái này và cái khung của chúng ta là cái đây, khung của chúng ta đây. Được chưa? Lúc này thì các bạn sẽ nhớ lên cho tôi đó là gì ạ? Tôi sẽ giữ vào phím, đó là giữ vào phím Ctrl, đây là khung của nó đấy. Thì giữ vào phím Ctrl thì có phải là quay trở lại vùng chọn không ạ? Bạn nhìn thấy chưa? Giữ Ctrl và tích vào ảnh thu nhỏ là quay trở lại vùng chọn nhá. Đúng cái khung tím là chính là của ảnh chui vào đây ạ. Chứ tôi không chọn ảnh nhé, bởi vì ảnh lúc này nó là hình khổ vuông, được chưa? Tôi chọn đúng cái khung. Sau đó tôi sẽ lập ra một layer mới trên cái khung ảnh này. Để làm gì? Để tôi chọn một cái màu cho các bạn, đó là một cái màu nó hơi thiên về đậm, y ngắn. Và lúc này bạn nào khéo léo thì bạn sẽ chọn cho tôi đúng cái màu này. Các bạn nhìn thấy không? Màu xanh lá cây hơi rêu một tí như này, được chưa? Đó, được chưa? Rồi. Bây giờ sau khi làm xong thì các bạn để ý cho tôi một tí nữa là tôi sẽ đổ một cái màu Alt và Delete cho các bạn. Thì các bạn có thấy là nó sẽ che toàn bộ cái ảnh của cô gái và bằng đúng cái khung không ạ? Thì lúc này bây giờ người ta mới xử lý thêm một cái công đoạn nữa là người ta sẽ làm sao ạ? Người ta sẽ dùng cái vùng chọn này. Có vùng chọn rồi, đổ được màu rồi, tôi sẽ làm nhỏ vùng chọn và tôi xóa bên trong đó. Chuột phải tôi chọn vào Transform Selection. Transform Selection là điều chỉnh kích thước của vùng chọn, chứ không phải là Ctrl T nhá, các bạn nhớ nhá. Ctrl T khác nhá, Free Transform là Ctrl T này. Còn Transform Selection là chính là gì? Nhỏ vùng chọn, thay đổi kích thước vùng chọn, được chưa? Ok, tích vào đấy nhá, các bạn nhớ nhá. Nhưng nhớ một điều rằng muốn có được điều này phải trở về vùng chọn thì mình mới chọn vào được cái này. Còn nếu mà V thì không có nhá, các bạn nhớ nhá. Ok, tôi chọn vào đây. Và lúc này chúng ta giữ màu phím là đồng dạng cho tôi, đồng tâm cho tôi sẽ cầm vào vị trí đây. Giữ phím Alt tôi kéo vào đây. Thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình của tôi nó sẽ làm sao ạ? Nó sẽ thu nhỏ lại. Các bạn nhìn thấy thu nhỏ lại chưa? Enter. Lúc này các bạn sẽ nhìn thấy một điều như sau là tôi đã có vùng chọn. Tôi đang nằm ở trên layer 11, chính là layer màu xanh rêu đè trên cái ảnh. Nếu tôi ấn nút Delete thì có phải nó bị thủng như này không ạ? Đấy, các bạn nhìn thấy thủng chưa? Nhưng mà bây giờ tôi muốn rằng cái miếng thủng của tôi là nó có sự chuyển êm vào nền của cái ảnh cô gái, nên tôi sẽ làm Shift F6 làm mềm vùng chọn. Sau khi đã vẽ, được chưa? Chúng ta sẽ chọn không phải là 200 mà tôi sẽ chọn vào 3, 4, 50 gì đấy, 30 Enter được không ạ? 30 Enter. Và sau khi 30 xong thì chúng ta sẽ ấn vào nút Delete thì các bạn sẽ nhìn thấy khi tôi xóa thì bỗng nhiên cái phần bên trong này nó sẽ là mất đi, nhưng phần này nó sẽ có sự chuyển êm nhẹ cho các bạn. Nhìn nhá, xóa một lần được như này, ấn Delete 2 lần nữa xóa như này. Và lúc này sau khi ấn vào Ctrl D tiếp theo một lần nữa thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi đã tạo ra một chút xíu đậm ở xung quanh cái ảnh của cô gái. Được chưa? Đó, thì đấy là cái việc mà chúng ta tạo ra chiều sâu. Nếu bạn muốn tạo ra chiều sâu thêm một lần nữa với những cái đối tượng khác nữa thì các bạn có thể xử lý được, tùy theo tính chất của các bạn, nếu các bạn thích, được chưa? Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục đến phần thứ hai. Ok, sau khi đã có phần ảnh xong, sau khi đã có tiêu chí xong, các bạn hãy chọn cho tôi, nhìn nhá. Ở đây chúng ta sẽ có cái gì? Có khung ảnh, có logo nhá, các bạn nhìn nhá, ảnh logo các kiểu này, các bạn nhìn chưa? Đấy. Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục đến phần thứ hai. Lúc này sau khi đến phần thứ hai thì tôi sẽ chọn một cái phương án tiếp theo nữa cho các bạn, đó là tôi tạo ra một cái bục. Và cái bục này thì tôi sẽ chọn một cái vị trí như sau, là tôi sẽ ấn vào vị trí từ đây đến đây. Nó rất to, đại loại như vậy. Bởi vì phần phía dưới nữa thì tôi sẽ đặt một cái biểu tượng chữ, hoặc là tôi có thể đẩy cả cái này lên trên để tôi làm, được không ạ? Thì các bạn nhìn này, lúc này sau khi tôi chọn xong cái vị trí này xong, tôi lập ra một layer mới và lúc này tôi chọn vào y ngắn, tôi chọn vào tông tím.
Cái tông tím này của tôi sẽ chọn màu tím nó sáng hơn. Và sau khi tôi tím sáng hơn thì tôi sẽ đổ một cái màu cho các bạn, một cái lệnh như sau bằng lệnh là tôi ấn vào lập ra một layer mới. Nó thì sẽ nằm dưới cái khung ảnh của chúng ta, nên tôi sẽ chọn layer 2 tạo layer mới này. Cái này tôi sẽ đổ vào đây. Andenete. Sau khi ấn Andenete thì các bạn sẽ nhìn thấy cái khung của tôi nó sẽ được như này, nó nằm đúng ở vị trí này và nó sát mép của cái hình cô gái. Và lúc này tôi sẽ xử lý một cái việc như sau là tôi ấn vào Ctrl T. Nhớ nhé, theo Ctrl T thì nó có lệnh là Ctrl Shift An. Ấn Ctrl Shift An thì nó sẽ có hai góc này nó kéo vào đây. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là sau khi tôi phóng to lên Ctrl Shift An xong tôi sẽ kéo vào đây. Tôi muốn chính xác thì tôi ấn vào Ctrl Shift An, tôi cầm một góc này tôi kéo vào đây. Nó rất chính xác và đúng vị trí rồi. Thì tôi ấn vào Ctrl trừ thu nhỏ lại với Enter. Lúc này cái hình của tôi đã được xong thì tôi ấn vào Ctrl T và tôi đẩy cái này lên trên ạ. Giữ Shift là kéo theo từng mặt. Đấy, tôi làm giống như một cái bục. Các bạn nhớ nhé, nó giống như một cái bục của thiết kế của chúng ta. Để tôi bày sản phẩm trên đấy. Đó, ok, tôi sẽ cầm này tôi kéo đây. Giữ Shift tôi kéo đây. Được chưa? Rồi, phần này tôi đặt chữ. Tiếp theo, sau khi đã có phần này xong thì chúng ta sẽ có một cái giải pháp tiếp theo, đó là các bạn có thể ấn vào Ctrl G tiếp theo một lần nữa là Ctrl G nha. Là tôi có hai cái miếng màu nha. Ctrl G là nhân bản đối tượng và lúc này tôi ấn vào Ctrl T để giữ Shift kéo từ trên xuống dưới nha. Thì các bạn nhớ cho tôi là cái vị trí mà khi tôi kéo xuống như này thì nó là cái bục. Thì chắc chắn là cái này nó sẽ phải làm sao ạ? Nó phải đậm hơn so với nền của thiết kế của các bạn. Và nếu mà để muốn đậm hơn cho thiết kế của các bạn thì bạn có rất nhiều cái cách để xử lý bằng cách như sau là bạn sẽ khóa nền. Nhớ nhé, bạn nào mà chưa nhớ được việc này thì hãy nhớ vào cái việc khóa nền cho tôi là khi khóa nền bạn đổ màu thì cái màu đó nó sẽ đúng vào cái hình của chúng ta luôn và không ra ngoài. Được chưa? Ok, lúc này chúng ta sẽ khóa nền rồi. Chúng ta hãy chọn một cái màu y ngắn chỉ vào đây. Lấy màu đầu tiên là màu trung gian, background nền đã. Sau đó thì bạn sẽ chỉnh xuống độ đậm cho tôi một độ. Lúc này sau khi làm xong tôi dùng lệnh là Andenete thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi đã có một cái bục rất dễ dàng. Ok, các bạn nhìn thấy cái bục của tôi chưa? Rất là dễ dàng trong trường hợp này. Và sau khi đã có bục xong thì bây giờ nhiệm vụ của chúng ta là gì? Tôi muốn rằng khi chuyển giao xuống tận phía dưới thì cái phần bục này chúng ta biến mất đi. Nên tôi sẽ dùng cái công cụ M tôi quét qua phần phía dưới. Quét qua phần phía dưới để làm gì? Tôi dùng công cụ là Shift F6 làm mềm vùng chọn sau khi vẽ. Nhớ nhá, tôi sẽ đặt là 100. Và lúc này sau 100 xong thì tôi gỡ cái biểu tượng này ra, được chưa? Và tôi xóa đi, có nghĩa là gỡ khóa nền này tôi xóa bằng Delete. Các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này nó sẽ chuyển êm vào nền và nó rất là mịn màng, nhìn thấy chưa? Cách thiết kế của chúng ta đã gần như xong được bước số 1 rồi. Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ đến cái phần số 2 cho các bạn lựa chọn, đó là gì ạ? Chúng ta sẽ có một cái giải pháp tiếp theo, đó là đặt về chữ. Tại vì đầu tiên là chúng ta phải làm bố cục đã, đặt về chữ nha. Nào, các bạn nhìn đây cho tôi. Vậy trong cái phần nội dung của chúng ta là có cái gì thì các bạn bật này lên cho tôi. Ở đây nó có sản phẩm thiên nhiên. Ok, tôi sẽ quét qua cái sản phẩm thiên nhiên này, Ctrl C. Và nhiệm vụ của chúng ta là gì? Khách hàng gửi cho chúng ta mà chúng ta sẽ tích vào đây và chúng ta sẽ T. Nhớ nhé, đánh chữ được trong phiên bản của Photoshop thì chúng ta dùng T cho tôi. Chúng ta tích một cái vào đây và chúng ta ấn vào Ctrl V cho tôi. Lúc này sau khi đã đặt xong được vị trí này xong thì tôi sẽ đặt vào căn giữa, bởi vì chúng ta dùng bố cục căn giữa. Chúng ta hãy chọn vào T, nhớ nhé, chúng ta chọn vào T. Và chúng ta sẽ chọn một cái phông, và phông này nó sẽ liên quan đến phông rất là liên quan đến mỹ phẩm, đó là phông có nét thanh nét đậm. Nó có chân nên là tôi sẽ chọn một cái phông chữ và tôi đã lưu cho các bạn rồi. Nên là trong cái bộ phông của tôi là phông chữ đẹp ấy, tôi đã gửi cho các bạn trong phần inut, hoặc là các bạn có thể tham khảo, tôi sẽ gửi cho các bạn được điều này, Ctrl C. Lúc này các bạn sẽ chọn sang Photoshop thì chúng ta chỉ việc làm sao tên phông có rồi thì tôi sẽ chọn là chuột phải, chọn vào phông. Sau đó thì tích thẳng vào đây và Ctrl V, nhìn thấy chưa? Và sau khi Ctrl V xong thì bạn xuống đây cho tôi phát để tự khắc chúng ta có một cái chữ, đó là gì? Phông chữ như này. Và tất nhiên những cái phông này thì nó không phải là có tiếng Việt nhé, các bạn nhớ nhá. Đây là phông tiếng Anh. Phông tiếng Anh nó đẹp nhưng lại không có tiếng Việt cho các bạn, nên là các bạn sẽ phải dùng T cho tôi. Được chưa? Việc số 1 là bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu. Đầu tiên tôi sẽ chọn màu trắng theo đúng tiêu chí. Được chưa? Sau khi đã có màu trắng xong thì tôi sẽ có một cái biểu tượng như sau là tôi có sản phẩm, tôi sẽ tích vào đây và tôi ấn Enter xuống dòng. Cứ xuống dòng đã. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái dòng của chúng ta khi xuống nó sẽ gặp một cái vấn đề là cái biểu tượng của chúng ta này, các bạn nhìn chưa? Tôi xóa lại đi để cho nó vào giữa này. Nó sát dòng quá thì bây giờ
điều chỉnh chữ mà dòng trên và dòng dưới bị sát nhau thì chúng ta sẽ không đọc được. Nên tôi sẽ ấn vào T cho các bạn. Và trong cái phần T của các bạn nó sẽ có một cái biểu tượng như sau là bạn quét qua cả hai giúp tôi nhá. Một là quét qua cả hai và ấn nút phím Alt trên bàn phím và ấn nút xuống dưới của bàn phím, lên trên xuống dưới của bàn phím là phím mũi tên đấy, phím mũi tên xuống dưới đấy và lên trên đấy thì các bạn nhìn này nó sẽ giãn rộng. Nhìn chưa? Hoặc các bạn có thể quét qua và bật cái bảng của phông chữ lên cho tôi. Thì cái này nó sẽ có nền tảng cho các bạn. Đây là đang là 36 này. Các bạn có thể tăng lên cho tôi là 60 enter như này. Thì các bạn thấy xa chưa? Các bạn có thể chọn vào 45. Được chưa? Và khi mà giãn phông chữ hay là co giãn giữa các dòng với nhau thì cứ miễn sao bản chất là các bạn đọc được cái nội dung thông tin là ok. Tránh trường hợp cái dấu của chúng ta lại lấn vào dòng trên là không nhìn được nhá. Các bạn quan trọng cái này cho tôi. Được chưa? Và phần thứ hai nữa là trong cái phiên bản chữ của chúng ta nó gặp một cái vấn đề như sau. Các bạn nhìn này, nó gặp vấn đề gì? Vấn đề là chúng ta phải hỏi là tại sao nó gặp vấn đề này hay là vấn đề kia hay là vấn đề như thế nào đó. Thì các bạn để ý cho tôi là trong cái phần chữ của chúng ta nó có chữ TT. Nhìn đúng không? Khi ấn vào chữ TT thì ngay lập tức nó sẽ trở thành in hoa. Được chưa? Và sau khi trở thành in hoa xong thì cái biểu tượng này của chúng ta nó sẽ làm sao? Tôi quét vào đây. Tôi giữ phím Alt và tôi đẩy xuống thì các bạn có nhìn thấy không? Đấy. Nó sẽ xa ra. Và tiếp theo cái phần sản phẩm của các bạn, bạn ấn vào T cho tôi thì tôi sẽ quét qua cái đây. Nhìn thấy chưa? Tôi sẽ đánh lại cho các bạn, ví dụ chữ này là chữ A, tôi sẽ quét lại S. Được chưa? Các bạn nhìn nhá, sản phẩm. Dấu hỏi các bạn thiếu thì bạn có thể tự đánh lại nhá. Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây, tôi sẽ quét vào đây. Chúng ta sẽ chọn vào được chưa? Và chúng ta sẽ bỏ cái này đi, bởi vì thuộc tính của cái này thì nó sẽ là ra chữ in hoa nên tôi sẽ quét qua đây. Đấy nhá, chúng ta sẽ quét qua cái vị trí của chữ của chúng ta sẽ tách vào đây và ấn nha. Đây tôi sẽ tích vào đây cho các bạn. Được chưa? Để vào đây. Và tiếp theo tôi sẽ đặt bên này, tôi sẽ ấn vào đây. Sản phẩm, được chưa? Rồi, sau khi đã sản phẩm xong thì các bạn sẽ nhớ là cái khoảng cách nhé. Ở đây là phần rất là kinh nghiệm này. Các bạn sẽ nhìn thấy cái chữ sản và chữ phẩm này nó khá là xa nhau. Nhìn đúng không ạ? Mà để muốn đẹp được thì chúng ta phải ấn vào T và chúng ta tích vào vị trí giữa. Và nhớ đây là giãn giữa các đối tượng với nhau đây, số 0 đây. Bạn giữ phím Alt và ấn nút sang trái và sang phải. Sang trái là thu vào, phải là giãn ra, giữ phím Alt sang trái. Đó, tôi sẽ giãn ra như này. Và cũng tương tự như vậy tôi sẽ chọn vào đây. Tôi sẽ giữ phím Alt và tôi đẩy vào đây để cho nó sát lại, để cho nó đẹp hơn. Và tiếp theo nữa là bạn sẽ quét qua cái chữ sản phẩm cho tôi. Nhớ nhé, cái tiêu chí sản phẩm này đang hơi to. Tôi có thể thu nhỏ này để tôi nhấn mạnh cái chữ thiên nhiên có được không ạ? Ok, nó đang là 48 thì tôi sổ xuống. Nhớ nhé, tôi sẽ chọn vào 36. Và sau khi tôi chọn sản phẩm 36 xong tôi ấn OK thì lúc này tôi đã có sản phẩm như này, tôi đặt lên phía trên. Đó, phông chữ chúng ta đặt rất là hiền hòa, rất là dễ dàng như này. Được chưa? Rồi, tiếp tục. Ok. Chúng ta sẽ kéo vào đây, chúng ta kéo vào đây và lúc này chúng ta sẽ còn một cái sản phẩm tên text của chúng ta nữa, đó là gì? Cho làn da sạch mụn. Ok, tôi ấn vào Ctrl C. Và lúc này các bạn sẽ chọn vào sang bên Photoshop của chúng ta và lúc này chúng ta chọn vào T. Và tôi tích thẳng vào đây và tôi ấn vào Ctrl V. Lúc này cái đối tượng của chúng ta tôi sẽ ấn vào đây và tôi ấn vào Ctrl T đặt như này. Được chưa? Và phông chữ thì người ta sẽ có cái phong cách, các bạn nhớ nhé. Phong cách thiết kế của chúng ta nó có rất nhiều kiểu. Được không ạ? Đây ạ. Lúc này các bạn sẽ chọn phông dưới là một cái phông viết tay cho các bạn. Bởi vì rất nhiều sản phẩm mỹ phẩm cũng hay dùng chiêu này rồi. Các bạn có thể ứng dụng được bởi vì chúng ta cũng phải học hỏi những cái nền tảng thiết kế hiện tại đang xu thế của thị trường. Được không ạ? Ok, tôi sẽ chọn một cái phông chữ như sau. Ctrl C. Sau đó thì các bạn sẽ làm sao chọn sang Photoshop và chúng ta sẽ chuột phải vào chính cái đối tượng của chúng ta là chữ T. Và tôi sẽ tích vào đây và Ctrl V. Nhớ phông chữ của chúng ta này. Đây phông viết tay đấy, được luôn. Và sau khi phông viết tay xong thì tại sao nó viết hoa hết toàn bộ? Bởi vì lúc nãy T của chúng ta đang chọn vào thuộc tính là bảng điều khiển về chữ này. Nhìn chưa? Nó có chữ TT. Chúng ta bỏ đi thì nó sẽ trở thành như này. Nhìn chưa? Cho làn da, được chưa? Cho làn da sạch mụn, đấy không? Đấy. Thì các bạn nhìn này, chúng ta có thể đánh lại bởi vì phông chữ này đều là phông chữ nước ngoài. Thấy nhá? Các bạn có thể chế dấu sau. Cho làn da. Đây, các bạn sẽ nhìn thấy là cho làn da sạch mụn đấy ạ.
Chúng ta sẽ chọn vào đây, cho làn da. Chúng ta sẽ tích vào đây. Được chưa? Và chúng ta bỏ cái dấu này đi. Chúng ta sẽ chọn vào đây. Chúng ta cách ra. Được chưa? Và sau khi đã làm xong thì bây giờ các bạn sẽ thu nhỏ lại cho tôi. Và lúc này cái text này tôi sẽ ấn vào Ctrl T và tôi phóng to ra như này. Tôi sẽ phóng to ra ít nhất bằng chiều cao thẳng phía trên. Được chưa? Lúc này ở đây nó sẽ có hai tiêu chí cho các bạn lựa chọn là gì? Chúng ta sẽ chọn vào text màu trắng hay là màu khác tùy theo tính chất mà chúng ta mong muốn. Rồi, vậy thì việc đầu tiên tôi đã xử lý cho các bạn về text, về đặt chữ xong là mọi thứ ok rồi. Bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục đến phần tiếp theo của phần thiết kế của chúng ta, đó là gì? Tôi xử lý về bục, chuột phải tôi chọn vào đây. Các bạn sẽ nhìn thấy cái phần hình này của chúng ta nó sẽ có một cái tiêu chí là đây, cái bục của tôi đấy. Tôi có thể nhân bản làm 2, Ctrl G. Và sau khi Ctrl G xong thì các bạn nhìn này, cái bục làm 2 của tôi này, đây là cái bục tôi đấy. Tôi sẽ có một cái lệnh rất là quan trọng cho các bạn là khi dùng hòa trộn, tại vì nhân bản thì nó sẽ nằm phía trên, đây, nó nằm phía trên đấy. Tôi sẽ dùng hòa trộn là làm sáng ảnh. Thì cái này bục nó sẽ sáng lên 1 độ. Và tôi muốn tải cái ánh sáng này chiếu từ trái qua phải vào, hay từ phải qua trái vào, thì đấy là việc mà chúng ta phải xử lý. Thì vậy thì bây giờ tôi muốn xử lý là từ trái qua phải, thì lúc này tôi sẽ dùng công cụ pen. Tôi sẽ dùng một cái công cụ pen cho các bạn là pen này. Các bạn sẽ ấn về pen cho tôi. Được chưa? Chúng ta tích về pen. Chúng ta tích vào đây 1 điểm, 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 chúng ta tích vào đây 1 điểm và chúng ta tích vào đây 1 điểm. Và cái nguyên tắc của cái pen thì muốn biến trở thành vùng chọn này chúng ta phải dùng lệnh là Ctrl Enter. Và sau khi Ctrl Enter xong mà tôi ấn vào Delete thì có phải nó sẽ sinh ra 2 miếng nhỉ không ạ? Nhưng trước khi xóa thì giống như tôi đã nói cho các bạn rồi là chúng ta sẽ phải dùng cái gì? Chúng ta dùng công cụ Shift F6 được không ạ? Chúng ta sẽ dùng công cụ Shift F6 làm về vùng chọn sau khi vẽ. Chúng ta sẽ chọn là 150 Enter. Và lúc này tôi sẽ xóa đi bằng Delete. Các bạn sẽ nhìn thấy cái bục của chúng ta là bên này nó sẽ hơi sáng hơn và bên này nó sẽ tối hơn. Được chưa? Và cũng tương tự như vậy tôi sẽ chuột phải chọn vào vị trí ở miếng dưới. Nhìn miếng dưới chưa? Tôi cũng làm một cái thao tác như vậy bằng cách là tôi ấn vào Ctrl G. Và tôi lại hòa trộn nhé. Hòa trộn lúc này không phải làm sáng nữa mà tôi đã hòa trộn làm tối thì multi. Nhìn thấy tối chưa? Tôi cũng chọn vào công cụ pen và tôi tích vào đây một tí. Pen. Chúng ta sẽ tích vào đây 1 điểm, chúng ta sẽ tích vào đây 1 điểm. Chúng ta tích vào đây 1 điểm và chúng ta sẽ khoanh đến đây, được chưa? Và Ctrl Enter. Tất nhiên là mềm vùng chọn là Shift F6, là mềm vùng chọn sau khi vẽ tôi sẽ đặt là 100. Và tất nhiên xóa đi các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này cái phần góc này của chúng ta tối lên 1 độ. Đó, thì đấy là những cái việc mà chúng ta làm rất là kỹ mà làm rất là chuẩn như vậy. Tiếp theo, cái phần text này của chúng ta, cái chữ sản phẩm này tôi nghĩ rằng nó không thể nào màu sáng được, tôi sẽ kéo vào đây 1 điểm. Các bạn nhớ nhé, chính phụ rất quan trọng, tôi sẽ chọn vào đây. Và tông màu thì tôi sẽ chọn vào tông màu có thể tím được không? Hay là sáng lên 1 độ nữa. Tất nhiên nó sẽ không bằng màu trắng. Được chưa? Đó, các bạn nhìn chưa? Tiếp theo, phần dành cho gì? Cho làn da sạch mụn. Tôi chuột phải tôi chọn vào đây, T. Tôi cũng chọn vào vị trí thứ hai và tôi lại chọn vào một cái màu thứ hai cho các bạn cũng có thể là bằng như này. Được chưa? Để tôi nhấn mạnh cái chữ thiên nhiên lên cho các bạn. Được chưa? Lúc này tôi đã có cụm chữ xong, tôi đã có về sắc độ, tôi xử lý cái bục rồi. Bây giờ đến công đoạn phần thứ hai là trình bày sản phẩm thế nào. Chúng ta trình bày sản phẩm xong rồi chúng ta sẽ xử lý tiếp theo. Ok, Ctrl O. Lúc này các bạn sẽ chọn cho tôi đến một cái ảnh của sản phẩm. Thì cái ảnh này khách hàng sẽ cung cấp cho các bạn. Và tất nhiên việc của các bạn là phải cắt ra. Bởi vì tại sao tôi lại cắt ra cái này mà không phải là cắt ra cái kia? Đây. Các bạn để ý nhé. Ở đây nha, để ý này. Các bạn để ý cho tôi này. Ảnh của đối tượng của chúng ta là bố cục trong khung. Ảnh cho chui vào khung rồi thì sản phẩm ra ngoài khung. Người ta gọi là tương phản giữa trong và ngoài. Được không ạ? Ok, tôi sẽ chọn vào sản phẩm. Và lúc này các bạn phóng to cho tôi. Ở trong trường hợp này thì cái đối tượng phối cảnh nó khá là giống nhau, nó chỉ khác nhau về sản phẩm thôi. Nên tôi sẽ chọn một cái phương pháp là tôi sẽ chọn vào cái công cụ pen và đồ rất chính xác pen. Đồ đường thẳng quá dễ dàng rồi. Giữ shift, không còn phải giữ shift, tích vào đây. Tiếp theo tôi tích vào đây. Tiếp theo cái này tích vào đây và tất cả những sản phẩm này người ta chụp không phải chụp đâu mà người ta dựng 3D đấy các bạn nhớ nhá. Ok, tôi tích vào đây và tiếp theo tôi sẽ kéo xuống đây một tí nữa. Đó. Các bạn sẽ nhìn thấy là sau khi tôi đã chọn xong tôi ấn vào Ctrl Enter là biến đường pen trở thành vùng chọn. Và sau khi biến đường pen trở thành vùng chọn thì các bạn có nhìn thấy tôi đang trên một layer không ạ? Tôi có thể điều khiển ấn vào Ctrl C là copy luôn thẳng trực tiếp cái ảnh đó và sang bên kia tôi paste thôi, Ctrl C.
trước đã. Sau đó thì sang bên file thiết kế thì tôi ấn vào Ctrl V cho các bạn. Thì cái ảnh nó đang nằm ở phần phía dưới thì các bạn có thể cho một phát lên trên tất cả bằng Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay phải. Các bạn sẽ nhìn thấy cái sản phẩm của tôi đang được đặt vào đây. Được chưa? Đấy, sản phẩm đấy. Rồi tiếp theo phần thứ hai của các bạn là gì? Phần bên này tôi sẽ dịch chuyển vùng chọn để nên cắt luôn thằng phía trên cho các bạn bằng công cụ sao? Nhớ nhá, muốn điều khiển được vùng chọn thì phải trở về vùng chọn, đấy là nguyên tắc. Tổng hợp á, chúng ta sẽ cầm này, chúng ta kéo lên đây. Và sau khi kéo xong thì chúng ta phải phóng to lên để điều chỉnh một cách rất là chính xác. Nhìn chưa? Tôi sẽ điều chỉnh này, chính xác. Rồi, sau khi điều chỉnh chính xác xong thì tôi lại nằm ở phía trên rồi. Tôi nằm đúng vị trí rồi, tôi lại ấn vào Ctrl C lần thứ hai là copy cái thằng ảnh ở khu vực lần thứ hai ở đây. Được chưa? Sau đó sang bên file thiết kế thì tôi lại ấn vào Ctrl V. Tại vì hai cái thằng này nó sẽ cùng một cấp độ về phối cảnh nên các bạn sẽ đặt vào đây cho tôi. Và lúc này chúng ta sẽ dùng một cái thao tác như sau là chúng ta ấn vào Ctrl ngoặc vuông bên tay trái là xuống dưới một lớp thì các bạn sẽ nhìn thấy hai cái sản phẩm này chúng ta đang làm sao hả? Nó đang nằm ở một vị trí và cái đối tượng này tôi sẽ chọn một, tôi giữ Shift tôi chọn hai và tôi đặt vào giữa đây. Ok, và lúc này thì các bạn sẽ có hai sự lựa chọn cho các bạn, đó là gì? Chúng ta sẽ chọn vào đúng đối tượng đó. Các bạn có thể dàn đều sang ngang như thế này và các bạn có thể dàn đều sang ngang như thế này, đấy tùy theo cái tính chất của các bạn. Và tiếp theo chuột phải như này các bạn sẽ đẩy lên trên một tí để làm sao nó sẽ dấp dính cái vùng khu vực nhảy. Đấy, nó có rất nhiều những cái cách nào. Và nếu mà đưa lên nhảy hay là các bạn sẽ phải đưa cao lên như này, hay là các bạn sẽ phải làm sao ạ? Đây. Như này nhá, nhìn chưa? Rất nhiều cách làm trực tiếp đối tượng sản phẩm của chúng ta rất là dễ dàng và đặt như này. Và đặt như này thì tôi sẽ thấp xuống một tí nữa. Đừng bao giờ để lộ khe hở của đối tượng chúng ta ra là được. Đấy. Và tôi sẽ dịch sang trái một tí để nó chạm vào đúng cái cạnh của đối tượng của chúng ta. Chúng ta sẽ sang trái một tí nữa để nó sẽ thể hiện cái sản phẩm của các bạn. Tôi sẽ đặt xuống đây. Đó, và đôi lúc phải dịch chuyển bằng tay rất quan trọng và khi ngắm lại, được chưa? Ok, sau khi đã đặt xong thì chúng ta ngắm tổng quan bằng Ctrl trừ lại. Bố cục xong, text xong, mọi thứ ảnh đã xong rồi. Và việc cái ảnh này không cần thiết nữa thì chúng ta sẽ phải tắt đi. Và cái công cụ pen nhớ là các bạn nhớ là đồ đường thẳng cực kỳ quan trọng, được không ạ? Tôi sẽ tắt đi để cho nó file nó nhẹ hơn. Rồi, sau khi đã làm xong thì đừng quên một cái giá trị là chúng ta hãy ấn vào Ctrl S. Và Ctrl S để thì chúng ta sẽ nhớ là file thiết kế, được không ạ? File thiết kế của chúng ta, thiết kế sản phẩm. Đi làm, đúng không? Đi làm. Đấy. Và cái này các bạn đặt tên cho tôi là sản phẩm cho xà phòng hay cho xà bông gì đó tùy các bạn. Nhưng đây là hồ sơ của các bạn nhá. Để làm sản phẩm này thì khi các bạn gửi lên trên những mạng cộng đồng hoặc các gửi cho nhà tuyển dụng thì người ta sẽ biết là bạn có biết làm hay không. Và khi bạn làm được thì bạn yên tâm một điều rằng đi làm là cái chắc rồi, đúng không? Save lại. Ok. Và sau khi đã làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục đến phần thứ hai, đó là độ bóng cho sản phẩm tiếp theo. Thì các bạn nhớ nhá, đối tượng của chúng ta trên và dưới trái phải nó đang gặp một cái vấn đề. Và đang gặp vấn đề này bây giờ chúng ta xử lý bằng cách nào? Chúng ta có hai cách, một là xử lý cho cái phần này nó tối chìm vào nền, cô gái nó chìm vào nền. Hai là bạn sẽ phải đổ bóng cho tôi, được không ạ? Thì có rất nhiều cách để làm, các bạn thích làm cách nào cũng được. Các bạn sẽ chuột phải thẳng vào trực tiếp cô gái, nhìn thấy cô gái chưa? Thì có phải cái cô gái của chúng ta đang nằm trong cái khung không ạ? Tôi bỏ cái này đi bởi vì vừa rồi là lập sai cái layer này. Đây cái khung này. Và cái khung này bây giờ nếu mà tôi chọn vào công cụ M, tôi quét qua phần phía dưới. Sau đó thì bây giờ tôi sẽ dùng Shift F6. Shift F6, quên mất, chúng ta sẽ dùng Shift F6. Shift 6 là làm về vùng chọn, sau khi vẽ tôi sẽ đặt là khoảng 50 đến 100 hoặc là 80 đi, 80%. Và bây giờ nếu mà tôi xóa như này thì các bạn có thấy nó tối dần không? Nó bị ám cái màu tím ở phía dưới nền không ạ? Để nó đẩy được cái nội dung của cái sản phẩm của các bạn lên một độ nữa, được không ạ? Hai là cách này. Các bạn sẽ nhìn thấy cái khung của chúng ta là chính là cái này rồi. Cái khung mà vừa rồi chúng ta vừa vẽ này, nhìn chưa? Bạn có thể nhân bản lên một độ nữa cho tôi là Ctrl G. Thì có phải nó sẽ đậm lên một độ ở chỗ này chưa? Để nó tách biệt giữa cái phần sản phẩm của chúng ta ra và sản phẩm này. Nhưng phần phía trên nó bị sáng quá, nhìn đến chỗ trên này sáng quá chưa? Đậm quá chưa? Thì chúng ta có thể dùng cái công cụ M, bạn quét qua phần phía trên của cái khung đó. Đoạn này mọi người hiểu nhá, nhớ nhá. Chúng ta dùng công cụ Shift F6 làm mềm vùng chọn và tôi đặt là 150 và tôi xóa đi phần phía trên. Thì các bạn sẽ thấy là đội dưới này nó vẫn thế, đội dưới này nó vẫn làm sao? Vẫn đậm hơn, nhìn chưa? Và nó sẽ đậm hơn như này thì nó sẽ đẩy được cái thương hiệu của các bạn lên được như này, được chưa? Rồi, thì đấy là cách mà tôi xử lý cho cái sản phẩm của chúng ta. Đấy nhá, xử lý rất là đơn giản. Tiếp theo. Lúc này chúng ta sẽ có một cái nền tảng, đó là cái ảnh của chúng ta như này. Tôi muốn đổ bóng xuống giống như cái này là mặt gương thì bằng cách nào? Được không ạ?
Lúc này các bạn nhớ nhá, để muốn đổ bóng cho một đối tượng thì chúng ta làm bằng cách nào nhỉ? Chúng ta ấn vào Ctrl J là nhân đôi. Nhân đôi nhá. Cái này cực kỳ quan trọng nào. Các bạn sẽ nhân đôi cho tôi. Thì các bạn có nhìn thấy cái ảnh của chúng ta được không ạ? Tại sao mà tôi làm mà tôi không cần phải đặt tên? Bởi vì bản chất là tôi đã rất là thành thục với cái Photoshop này rồi. Được không? Đây ạ. Và lúc này sau khi mà đổ bóng xuống thì chúng ta phải ấn vào Ctrl T và chúng ta kéo từ trên xuống dưới. Và nhớ một điều rằng đối với phiên bản từ 2020 thì bạn muốn kéo từ trên xuống dưới thì phải giữ phím Shift là kéo theo từng cạnh. Và ở đây nó gặp một cái vấn đề như sau. Các bạn sẽ nhìn thấy cái điểm giao nhau nó nằm ở chỗ này. Bây giờ nếu mà giữ phím Ctrl kéo này lên thì tự nhiên nó dịch thế này. Đấy, thì ấn Enter trước đã. Được chưa? Tôi sẽ nói cho bạn một cái chiêu thức đó là kéo theo độ hút bằng cách là các bạn sẽ chọn vào Edit và bạn chọn vào Puppet Warp cho tôi. Đây ạ. Và lúc này sau khi đã làm xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái vị trí mà chúng ta vẽ ra. Đấy, nhìn thấy chưa? Tôi sẽ kéo cái này xuống dưới một tí nữa và tôi vẽ ra cho các bạn nhìn. Tôi vẽ từ đây đến đây. Các bạn có thể chọn đúng điểm chốt này, các bạn vẽ từ đây đến đây cho tôi. Được chưa? Vẽ chính xác nhá. Rồi, sau đó thì các bạn sẽ chọn vào đây chính xác cho tôi. Và sau khi đã chọn chính xác thì xong đấy, bạn sẽ chọn vào điểm chốt này, bạn sẽ đặt vào đây cho tôi. Chính xác chỗ này cho tôi. Tiếp theo bạn sẽ chọn vào điểm chính xác này thì bạn sẽ đặt vào đây cho tôi. Và tiếp theo bạn sẽ chọn chính xác điểm này và bạn chọn vào chốt chỗ đây cho tôi. Được chưa? Cái này phiên bản được 2020 nhá, các bạn nhớ nhá. Và cái này điểm này các bạn sẽ chọn vào đây điểm chính xác cho tôi, đúng theo cái chiều mà nghiêng của đối tượng. Và sau khi đã làm xong được tổng quan toàn bộ đối tượng thì bây giờ chúng ta sẽ làm bằng cách nào? Chúng ta ấn vào biểu tượng là Warp trên bàn phím thuộc tính ngang. Các bạn nhớ nhá. Và lúc này sau khi nó thành cái chốt rồi thì bạn sẽ cầm điểm chốt này bạn kéo lên cho tôi tí. Thì nó sẽ xé đúng cái vị trí này cho các bạn, nhìn thấy chưa? Đúng chính xác chỗ này. Điểm này tôi sẽ chọn vào đây, tôi sẽ đẩy lên như này. Và điểm này thì các bạn sẽ cầm kéo đây cho tôi. Được chưa? Đấy, mình cứ làm dần từng bước một, từng vị trí một, đẩy lên thật sự luôn, kéo đúng chính xác thẳng hàng. Đó. Và thấy ổn rồi thì các bạn ấn Enter cho tôi cái thì lúc này chúng ta đã có một cái tiêu chí, một cái bóng đổ đúng chính xác. Nhìn này, kéo ra cho các bạn xem. Lúc này sau khi đã làm xong thì các bạn sẽ làm cho tôi một cái thao tác, đó là gì? Chúng ta chọn vào công cụ pen. Chúng ta tích vào đây và kéo theo chiều song song nhé. Nhớ này, tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm, song song, kéo vào đây, kéo vào đây, kéo vào đây, kéo vào đây, kéo vào đây. Đấy, để là xóa đấy các bạn ạ. Và tất nhiên là này chúng ta sẽ dùng cái lệnh đó là làm mê mung chọn bằng Shift F6. Và sau khi Shift F6 xong thì tôi chọn là 80%, tới Enter. 80 hơi to, tôi dùng Ctrl Z lại, Shift F6 lần thứ hai. Tôi sẽ chọn vào khoảng 40. Và sau khi chọn 40 xong tôi ấn nút Delete, các bạn sẽ nhìn thấy xóa một lần, xóa hai lần, xóa 3 lần. Thì xóa 3 lần thì cái đối tượng của chúng ta nó sẽ được như này. Và tất nhiên bạn có thể xóa nhiều lần tùy theo tính chất của bạn. Và cái bóng đổ của chúng ta đang đổ bóng này như thế này này, các bạn nhìn chưa? Vậy thì bóng đổ muốn đậm hay là muốn nhạt, đấy là tùy theo tính chất của bạn. Muốn đậm thì bạn hãy dùng cho tôi multi. Bóng đổ của chúng ta sẽ đậm hơn. Hoặc các bạn sẽ chọn cho tôi giá trị làm sao ạ? Các bạn sẽ nhân bản lên hoặc là như thế nào đó tùy. Ví dụ trong trường hợp này tôi sẽ chọn vào normal thì bóng tôi như này. Được chưa? Đấy, bóng đổ đã xong được một thằng. Và lúc này cái bóng này nó khá là giống phần trên, tôi sẽ ấn vào giá trị là số 6. Số 6 là mờ đi một độ. Được chưa? Số 8 là mờ đi một độ. Rồi tiếp theo cũng tương tự như vậy, tôi lại chọn thằng số 2. Tôi lại ấn vào biểu tượng làm sao? Ctrl gì? Lại Ctrl T và giữ Shift kéo từ trên xuống dưới. Cũng tương tự như vậy thì tôi sẽ lại ấn Enter và tôi lại chọn vào Edit và lại Puppet Warp như lần thứ hai và tôi lại vẽ cái biểu tượng ở đây. Rất chính xác. Tiếp theo tôi sẽ vẽ vào đây, rất chính xác. Sau khi làm xong chúng ta phóng to đối tượng này lên và bắt đầu tìm ra các đầu điểm chốt. Cái này kéo xuống dưới một tí, cái này kéo xuống dưới một tí để nó sẽ ăn hiền. Tiếp theo chọn vào đây, kéo vào đây, chính xác. Cầm đây, kéo vào đây, chính xác. Tiếp theo cầm vào điểm này, kéo chính xác. Cầm điểm này, kéo chính xác. Được chưa? Và sau khi đã làm xong bạn ấn vào Warp cho tôi, lại tiếp tục chọn vào đối tượng này, lại kéo lên trên. Đấy, làm rất là kỹ cho các bạn. Bởi vì chúng ta kiến thức tổng hợp thì ví dụ nếu tôi làm cho khách hàng tôi làm nhanh. Nhưng mà ví dụ như các bạn làm mà chưa nhanh được thì chúng ta phải chọn vào phương pháp này rồi. Ok, chúng ta sẽ chúng ta kéo lên đây. Chúng ta kéo ở đây, kéo ở đây, kéo ở đây để trường hợp làm sao để cho cái thằng trên hướng dưới nó song song với nhau là ok rồi. Chúng ta sẽ cầm điểm này chúng ta kéo vào đây. Chúng ta sẽ cầm điểm này chúng ta kéo sang bên này. Ok, tôi sẽ cầm điểm này tôi sẽ kéo như này. Rồi. Sau khi làm xong tôi ấn Enter, thế là tôi đã có được một cái đối tượng mới và đối tượng này tôi sẽ đặt vào đây. Và tôi đẩy nó lên trên một tí nhỉ. Được chưa?
Đấy. Ok, và lúc này chúng ta sẽ chọn là pen, chúng ta tích vào đây một điểm, chúng ta tích vào đây một điểm, chúng ta tích vào đây một điểm, lại khoanh vùng. Lại tiếp tục chúng ta chọn vào Ctrl Enter. Với Ctrl Enter lúc này chúng ta dùng công cụ Shift F6 làm mềm vùng chọn sau khi vẽ và Enter và xóa đi như này. Các bạn sẽ nhìn thấy tôi đã có bóng đổ thứ hai và cái bóng đổ này thì tôi dùng V và tôi đẩy lên trên chẳng hạn như này. Được chưa? Được chưa? Lúc này tôi đã có hai cái bóng đổ đối tượng thì bây giờ tiếp theo đến phần tiếp nữa đó là cách làm bóng của đối tượng ở phần dưới chân. Bởi vì tất cả những cái đối tượng của chúng ta khi có bóng thì thường thường ở dưới chân bao giờ nó cũng đậm. Nên tôi sẽ chọn là pen. Tôi tích vào đây một điểm. Nha, nó có bóng đổ này các bạn nhìn này, tôi sẽ tích vào đây một điểm này. Tôi sẽ tích vào đây một điểm này. Tôi sẽ tích vào đây một điểm này. Cái này để muốn làm được thì các bạn sẽ phải quan sát rất là nhiều nhá, chứ không phải tự nhiên mà chúng ta làm được cái tiêu chí này đâu ạ. Được chưa? Ctrl Enter. Sau khi đã làm Ctrl Enter xong thì tôi sẽ lập ra một layer mới theo đúng nguyên tắc và tôi sẽ chọn đúng cái màu của đối tượng của chúng ta đó là màu tím. Và màu tím xong thì tôi đổ màu được không ạ? Lập layer mới rồi. Có chọn màu rồi, đổ màu thôi bằng Alt Delete. Và sau khi Alt Delete thì các bạn sẽ nhìn thấy cái màu đối tượng của chúng ta được như này. Vậy đối tượng này có phải đang nằm trên hay nằm dưới thì các bạn sẽ nhìn cho tôi sẽ dùng cái biểu tượng là multi là làm đậm màu. Thì bóng đổ của đối tượng của chúng ta đây. Và cái bóng đổ này thì các bạn sẽ nhìn thấy rằng là cái đối tượng của chúng ta đã có rồi. Chúng ta đã có từ đây đến đây được không ạ? Chúng ta sẽ kéo như nào? Bóng đổ chúng ta sẽ kéo đến đây được không? Hay là nó sẽ ăn hợp vào đây được không ạ? Thì đấy là việc tiếp theo của các bạn nhé các bạn nhìn này. Và nguyên tắc của bóng đổ thì bao giờ cũng nhòe. Nên thường thường chúng ta sẽ dùng cái filter, chúng ta chọn vào blur và chúng ta chọn vào Gaussian blur là bóng là phải đậm, bóng là phải nhòe. Nên tôi sẽ chọn vào đây bóng nó nhòe quá. Tôi kéo vào đây. Đây là độ đậm nhòe của bóng đấy. Và sau khi tôi đã có đậm bóng nhòe bóng xong thì tôi đã có được cái đối tượng của chúng ta. Đây là cái bóng đối tượng này. Và cái bóng này các bạn yên tâm một điều, chúng ta dùng chung nhé, dùng cho bóng này bởi vì hai cái này phối cảnh khá là giống nhau. Chúng ta sẽ chọn là công cụ pen, chúng ta tích vào đây một điểm, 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 chúng ta tích vào đây một điểm. Tại sao phải làm cái này? Bởi vì cái này ấy, tôi sẽ làm mềm vùng chọn, tôi xóa đi thì cái bóng của nó là gần thì rõ, xa thì mờ. Shift F6 làm mềm vùng chọn sau khi vẽ. Tôi sẽ chọn là khoảng 50, 30 gì đó, 30 điểm. Và tôi xóa bằng Delete. Các bạn sẽ nhìn thấy chỗ này nhá, rõ chỗ này mờ. Ok. Và cái đối tượng này tôi đang ở phía trên. Cái bóng này thì đang nằm ở phía dưới. Vậy thì cái bóng nó phải trên cái hình. Nên tôi cho lên trên 1 lớp, 2 lớp, 3 lớp, được không ạ? Và tiếp theo cái hình này nó phải nằm trên cùng. Nhìn thấy chưa? Cái hình chính của chúng ta nằm trên cùng trên này. Đấy. Được chưa? Và cái bóng này tôi đã làm ra đây nhỉ. Đấy, bóng đổ của chúng ta sang trái. Được chưa? Rồi tiếp theo, sau khi đã có bóng đổ sang trái xong thì cái độ đậm của cái bóng này nó đang hơi bị lớn quá. Chúng ta có thể giảm độ opacity hoặc fill đi để cho nó vừa phải. Được chưa? Rồi, tiếp theo sau khi làm xong thì chúng ta lại giữ phím Alt và chúng ta lại đẩy đối tượng này sang trái một lần nữa. Tôi có bóng của thằng thứ hai. Nhưng cái bóng thứ hai thì bây giờ tôi sẽ phải làm sao cho xuống dưới bằng Ctrl hoặc các bạn sẽ chuột phải chọn vào chính cái thằng này, cho lên trên bằng Ctrl ngoặc vuông bên tay phải. Nhìn chưa? Và lúc này các bạn sẽ nhìn thấy cái bóng đổ chúng ta đã có được cả hai đối tượng rồi. Tiếp theo, lúc này chúng ta sẽ phải làm thêm một cái đoạn nữa là đối tượng này. Nhìn thấy đối tượng này chưa? Do là cái ánh sáng chiếu từ đây vào nên là cái đối tượng này sẽ đậm lên một độ. Và đậm lên một độ nó đậm bằng cách nào? Thì bây giờ tôi sẽ cho các bạn xem là tôi sẽ làm vẽ một cái bóng nhé. Các bạn nhìn này. Tôi sẽ quay trở lại vùng chọn của đối tượng này. Đấy, của cái ông này đấy. Giữ phím Ctrl quay trở lại. Lúc này sau khi quay trở lại xong thì các bạn để ý cho tôi là gì? Cái bóng đổ từ cái mái đối tượng này nó sẽ đổ xuống. Nó đến đúng chạm vào mép chỗ này. Vậy thì làm bằng cách nào? Đây là cách bình thường thì chúng ta có thể vẽ bằng pen cũng được. Đây. Các bạn có thể chọn vào pen cho tôi. Tích vào đây một điểm. Tích vào đây một điểm. Được chưa? Tích vào đây một điểm. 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 Đấy, Ctrl Enter. Sau khi làm xong bạn lập ra một layer mới cho tôi lại tiếp tục chọn một cái màu tím. Và sau khi màu tím xong thì bạn phải chọn cho tôi cái hòa trộn đó là multi. Thì các bạn có nhìn thấy là tự nhiên nó có được cái này không? Sau khi đã làm xong thì nguyên tắc đổ bóng thì bóng là bao giờ cũng phải nhòe. Nên tôi chọn filter, tôi chọn vào blur và tôi chọn vào Gaussian blur. Thì bóng nó nhòe. Và sau khi bóng nhòe thì phần phía dưới thì phải đậm, phía trên thì phải sáng hơn. Tôi dùng công cụ M và tôi quét qua. Đó, các bạn nhìn không? Làm xử lý một cái bóng chúng ta phải xử lý cực kỳ kỹ. Và chúng ta chọn vào Shift F6 làm mềm vùng chọn sau khi vẽ và tôi đặt là 50. Và tất nhiên tôi xóa đi bằng Delete. Đấy, các bạn sẽ nhìn thấy cái hình này của tôi nó sẽ làm sao đậm và sáng từ trên xuống dưới.
Và cái này các bạn nhớ cho tôi là nếu mà cái này không muốn thiên màu tím thì bạn có thể chọn vào Ctrl Shift U để trở thành đen trắng cũng được. Nhưng cái hình này tôi sẽ giảm độ lên một tí. Đó, các bạn nhìn chưa? Rồi, sau khi đã làm xong thì các bạn sẽ nhìn vào đây, tôi đã xử lý xong cái phần đặt sản phẩm vào, nó rất là có rõ ràng về mặt chính phủ trước sau và trái phải cho các bạn. Lúc này bây giờ chúng ta mới đến một cái công đoạn nữa là chúng ta xử lý về mặt tiếp theo hiệu ứng. Hiệu ứng chúng ta bằng cách nào thì chúng ta phải tận dụng cái hiệu ứng chúng ta như sau. Rồi, tiếp theo nhá, các bạn nhìn vào đây cho tôi. Cái đối tượng ảnh của chúng ta thì như này. Được chưa? Ảnh này của chúng ta nếu mà làm ra một layer mới, Ctrl G, nó sáng hơn. Chọn vào layer mới này, tôi sẽ nhân bản này, Ctrl G này. Thì có hai đối tượng này, nhìn thấy hai đối tượng chưa? Và đối tượng 2 này tôi chỉ cần chọn vào cái công cụ đó là làm sáng ảnh như này thì nó sẽ sáng trưng lên cho các bạn. Và lúc này bây giờ thì chúng ta muốn xóa cái nào nó rất là đơn giản. Các bạn nhớ nhé, chúng ta sẽ chọn vào cái công cụ M và tôi quét qua vùng chọn là bên đây. Được chưa? Tôi sẽ chọn vào hình tròn và tôi sẽ xóa nhỉ. Tôi sẽ xóa theo cung tròn có được không ạ? Ví dụ tôi ấn vào Delete thì nó sẽ xóa phần phía giữa như này. Nhưng mà bây giờ chúng ta muốn đảo ngược lại nên là xóa bên ngoài thì có được không? Đấy nhá, các bạn có rất nhiều sự lựa chọn. Các bạn có rất nhiều sự lựa chọn. Hay là bạn muốn đoạn đậm ở giữa và chúng ta xóa hai bên cạnh thì nhìn này. Chúng ta quét qua bên này, Shift nhá. Chúng ta chọn vào công cụ hình vuông đi. Đây, các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi. Sau đó tôi dùng công cụ Shift F6 là mình vùng chọn sau khi vẽ tôi đặt là 80%. Và tôi ấn vào Delete thì có phải bên này nó sẽ xóa đi nhỉ? V. Và lúc này tôi sẽ kéo sang bên này. Được chưa? M. Tôi sẽ sang bên này. Tôi lại xóa bên này. Nhá, tôi dùng Shift F6 tôi lại làm mềm vùng chọn trước tiếp theo Enter và tôi sẽ xóa tiếp theo nha. Thì các bạn sẽ nhìn thấy hai bên này đậm nhưng ở giữa thì sáng. Nhìn thấy chưa? Đây ạ, tôi kéo cho các bạn miếng ảnh đấy ra cho các bạn xem nhé. Nhìn thấy chưa? Đó, đang đều nhau. Nhưng mà khi đặt như này thì có phải logo sẽ sáng không? Bởi vì tôi đã dùng hòa trộn và tôi xóa hai bên. Thì đấy là một trong những cách mà xử lý về mặt hình ảnh là tôi sẽ làm cho cái ảnh của tôi nó sẽ được như thế này. Được không ạ? Rồi tiếp theo, phần thứ hai nữa của các bạn thì tôi phóng to cho các bạn xem. Cái đối tượng của chúng ta nó sẽ chọn vào đây. Đây là cái viền. Nhìn nhá. Đối viền này thì các bạn giữ phím Alt và bạn kéo xuống cho tôi như này. Và các bạn thấy là cái viền nó đang nằm phía trên đúng không ạ? Chúng ta sẽ cho xuống dưới được không ạ? Các bạn nhìn này, cho xuống dưới bằng Ctrl gì ngoặc vuông. Còn muốn xuống dưới tất cả thì xuống dưới bằng Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay trái. Thì xuống dưới thì có phải nó có cái viền này không ạ? Và cái viền này nó rất hay ở chỗ như sau là các bạn nhìn vào đây cho tôi nhá. Tôi sẽ đẩy cái này sang tẹo này. Tôi sẽ đẩy cái này sang tẹo. Được chưa? Nhìn này. Cái viền này nhá, các bạn sẽ thích vào đây cho tôi. Tôi sẽ đẩy sang bên này. Tôi sẽ đẩy xuống như này. Và lúc này cái viền của chúng ta nó có tính năng là hòa trộn. Thì cái đây là màu gì? Không phải là màu trắng mà đây là màu tím nhẹ. Hòa trộn trên nền tím thì người ta sẽ dùng cái overlay. Thấy màu tím chưa? Các bạn có thể chọn short line nhẹ hơn. Được chưa? Tôi đã có một cái viền tím. Sau đó tôi lại có một cái viền tím tiếp theo, giữ phím Alt, tôi lại copy thêm một lần nữa xuống đây. Người ta gọi là thiết kế con nét và mảng đấy. Và lúc này chúng ta sẽ chọn vào giá trị số gì? 50% để nó chìm hơn. Cũng tương tự như vậy tôi lại chuột phải từ bên này. Đấy các bạn có thấy không? Tôi sẽ làm sao? Tôi Ctrl G là một lớp. Và tôi lại kéo xuống đây cho các bạn. Và sau khi kéo xuống thì các bạn để ý cho tôi là tôi cho xuống dưới tất cả. Và tôi lại chọn hòa trộn đó là short line. Hòa trộn lọc ghi. Tôi lại giữ phím Alt, tôi lại kéo xuống đây một tí nữa. Đó, các bạn nhìn thấy chưa? Và lúc này sau khi chọn xong thì chúng ta sẽ chọn chính xác và cái này tôi sẽ chọn là 50%. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là cái trang trí nét của chúng ta cực kỳ kỹ, nhìn thấy chưa? Cực kỳ chuyên nghiệp luôn. Tiếp theo, sau khi đã làm xong thì bây giờ chúng ta lại tiếp tục một lần nữa là tôi sẽ làm cho cái logo nó bóng lên một tí được không ạ? Chuột phải chọn vào biểu tượng. Logo đây. Tôi có thể được quyền làm sao ạ? Quay trở lại vùng chọn của logo bằng giữ phím Ctrl quay trở lại vùng chọn. Đây nhá, đoạn này là đoạn chúng ta sẽ đẩy cái thương hiệu của chúng ta lên, đẩy cái thiết kế của chúng ta lên nó sâu sắc hơn. Đấy, tôi lập ra một layer mới và tôi chọn một cái màu đó là màu tím sáng. Được chưa? Và tôi đổ màu lên phía trên bằng lệnh là Alt Delete thì có phải nó đè lên phía trên không ạ? Được chưa? Đổ màu nhé. Alt Delete. Đấy, nó đang bị đổ màu trắng này, tôi sẽ ấn lại này, nhìn này. Alt Delete. Nếu trong trường hợp mà Alt Delete nó không đổ màu được thì bạn phải nhớ là ấn Alt Shift và ấn Alt Delete như này, nó ra màu tím này, nhìn chưa? Và lúc này chúng ta sẽ làm cái việc Ctrl D, tôi đã xong được cái hình rồi. Cái màu này là đè thẳng trực tiếp này.
Và lúc này chúng ta sẽ có một cái tiêu chí như sau cho các bạn, đó là tôi sẽ dùng cái giá trị hòa trộn, đó là làm sáng ảnh, hay là làm sáng ảnh như này, hay là overlay như này, tươi lên, hay là shortline như này. Thì các bạn nhìn này, trước sau này. Đấy. Và bây giờ chúng ta làm bằng cách nào? Chúng ta dùng cái công cụ vùng tròn. Chúng ta khoanh quanh như thế này. Các bạn nhìn đây chưa? Tôi khoanh quanh như này được không ạ? Và sau khi khoanh quanh như này xong thì các bạn để ý cho tôi nhé, nhìn này, khoanh qua, khoanh qua, khoanh qua. Nhưng để cái phần phía trên này đi, được chưa? Tôi xóa thằng phía dưới đây, đây xóa như này thì phía trên nó sẽ sáng, được hiểu cái này chưa? Vậy chúng ta chọn vào Shift F6 làm mềm vùng chọn, và lúc này nhớ cho tôi nhé, Shift F6 làm mềm vùng chọn, không phải để 80 nữa mà chỉ để nào 10 thôi, bé thôi, và xóa đi, đen đây. Thì các bạn sẽ nhìn thấy phần này sáng của tôi nó sáng hơn phần dưới trên này, nhìn chưa? Chúng ta có thể chọn vào vị trí là gì, làm sáng ảnh của đối tượng chúng ta lên nha. Được chưa? Chúng ta có thể dùng công cụ M, chúng ta quét qua một lần nữa. Shift F6 20 và xóa. Chúng ta có thể chọn vào làm lại. Shift F6 gần bằng mép nó, như này được không? Và chúng ta xóa nha. Tôi muốn chỉ nó hơi phát sáng cho này một tí thôi, được không ạ? Đấy, các bạn nhìn chưa? Và lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái đường này của chúng ta đã được xong. Logo của chúng ta khá là nổi rồi, được chưa? Tiếp theo, cái logo của chúng ta bây giờ muốn phát sáng thì chúng ta làm bằng cách nào? Được không ạ? Đây logo đây. Tôi lại quay trở lại vùng chọn cho đối tượng bằng giữ phím Ctrl. Đã là phát sáng thì nó bóng nó phải nằm dưới, và phát sáng thì nó phải là bóng sáng. Các bạn nhớ nhé, phát sáng thì phải là bóng sáng, không phải bóng tối nữa. Nên là tôi sẽ lập ra một layer mới. Và layer mới này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ chọn màu trắng luôn. Tôi đổ màu được không ạ? Nào đổ màu nào. Và đổ màu thì các bạn nhìn bóng sáng thì nó phải nhòe, bóng sáng thì nó phải nằm dưới. Vậy thì cho nằm dưới được không ạ? Ctrl ngoặc vuông bên tay, Ctrl ngoặc vuông bên tay trái. Xuống dưới rồi, nhưng do nó chưa nhòe nên nó sẽ nằm ở đây này. Các bạn nhìn thấy chưa? Vậy thì đến bây giờ nhòe là bằng cách nào? Tôi sẽ chọn vào filter, làm nhòe mà. Tư duy nhá, cái gì cứ làm nhòe thì chọn vào filter cho tôi. Blur, chọn vào Gaussian Blur. Và với Gaussian Blur này thì các bạn sẽ kéo lên cho tôi, thì càng kéo thì càng nhòe mà. Được chưa? Và sau khi kéo xong cái này thì bạn chỉ việc cầm đặt vào đúng vị trí của chúng ta thôi. Thì các bạn sẽ nhìn thấy cái đường của chúng ta nhìn này. Đó, nhìn thấy chưa? Cái đường này, nhìn này, trước sau này, trước này, sau này. Đó, nó sẽ nhòe lên cho các bạn. Ctrl T và có thể phóng to ra bằng phím Alt, phóng to như này. Để làm sao nó che và nó sẽ chỉnh được cái hình của các bạn đi rất là dễ dàng. Đấy, làm rất là kỹ luôn. Và tiếp theo, sau khi làm xong bây giờ thì chúng ta sẽ có đến một cái phần nữa là chúng ta sẽ phải đồ hình. Ctrl O. Có một cái biểu tượng là chúng ta có thể đặt một cái nơ. Đặt cái nơ vào để làm gì? Chắc chắn là các bạn sẽ phải làm một cái nhiệm vụ cho tôi, đó là pen. Chúng ta tích vào đây một điểm, chúng ta tích vào đây một điểm, đồ chính xác nhá. Kéo theo chiều của đường cong này. Bạn nào mà chưa biết pen về pen như này thì phải đồ lại kỹ cho tôi, kéo theo chiều của đường cong. Ok, tích vào đây và chúng ta bẻ theo chiều của đường cong. Tích theo đây, chúng ta sẽ bẻ theo chiều của đường cong. Và cũng tương tự như vậy, tôi tích vào đây. Được chưa? Trong quy trình khi đồ, các bạn nhớ là cái hình này chưa chính xác, để giữ phím Ctrl và kéo lại cho tôi một cái. Cái này kéo xuống dưới cho tôi một tí nữa cho chính xác hơn, và chúng ta sẽ lại bẻ cong theo chiều của đường cong. Được không ạ? Rồi, tích vào đây và chúng ta lại bẻ cao theo chiều đường cong. Tích vào đây, chúng ta sẽ bẻ theo chiều của đường cong. Tích vào, chúng ta sẽ bẻ theo chiều của đường cong, và cứ như thế chúng ta sẽ đẩy xuống đây. Ok, chúng ta sẽ kéo vào đây. Ok, chúng ta sẽ đồ chính xác nhé, càng chính xác càng tốt. Các bạn lưu ý cho tôi cái việc này. Cái nơ này thì thực ra là chúng ta search từ khóa gọi nơ, bởi vì là tôi sẽ thử thôi nhá. Còn nếu mà không hợp lý thì các bạn bỏ ra, được không ạ? Các bạn lưu ý cho tôi cái việc đó nhá. Cái này rất là quan trọng, sau này học nâng cao nên là còn rất nhiều trò nữa. Nhưng tạm thời với những cái giá trị như chúng ta đi qua về hòa trộn, qua về pen, bố cục vùng tròn, thì chúng ta có thể làm được những cái thứ thiết kế như thế này và xử lý bóng để làm sao cho sản phẩm thiết kế chúng ta đẹp hơn. Tách chữ thì tôi cũng không cần phải quá nhiều hiệu ứng, bởi vì là sau này chúng ta có rất nhiều tiêu chí là dùng hiệu ứng cho đối tượng. Có thể là dùng hiệu ứng tự làm, có những hiệu ứng thì chúng ta dùng thư viện. Đó nhá. Rồi ok, chúng ta sẽ tích vào đây, chúng ta sẽ kéo vào đây. Làm rất cẩn thận. Với phương pháp này các bạn yên tâm một điều rằng sau khi làm xong sản phẩm nào bạn ra cũng ok luôn.
Không đi làm mới là lạ chứ, đúng không ạ? Chúng ta tích vào đây, chúng ta tích vào đây cho tôi. Ok, kéo vào đây. Đấy, các bạn nhìn thấy không? Tôi tích vào đây và tôi tích vào đây. Rồi, kéo vào đây. Chuẩn xác nhá. Kéo cực kỳ kỹ. Có nhiều người bạn nói ôi vậy pen nó phải dùng nhảy dùng nọ thì cuối cùng là mèo đen màu trắng, cuối cùng chỉ bắt được chuột là được thế. Đúng không? Nhiệm vụ của các bạn là cứ cắt ra một cái hình chính xác được, còn bạn dùng phương pháp rồi tùy bạn. Ctrl Enter, biến thành vùng chọn rồi. Và sau khi biến thành vùng chọn xong thì bạn sẽ ấn vào biểu tượng là gì? Ctrl C là copy. Sau đó thì sang file thiết kế của các bạn thì các bạn ấn vào Ctrl V giúp tôi. Thì cái nơ nó nằm ở đây có được không? Hay là cái nơ nó nằm trên đấy? Đấy nhá, cái tùy cái tờ chính chất của các bạn. Vậy thì bây giờ tôi hỏi bạn nhé, nếu mà cái sản phẩm này như thế này, tôi có thể đẩy cái đối tượng này lên trên một tí nữa được không? Lên đến đây, tôi sẽ kéo cái này xuống dưới được như này được không ạ? Đây tôi sẽ đặt như này được không ạ? Được chưa? Đấy nhá. Rồi, chúng ta sẽ đặt vào đây. Cái nơ của chúng ta sẽ đặt nha. Và toàn bộ cái thiết kế này của các bạn tôi chuột phải chọn vào đây, chuột phải chọn vào đây, chuột phải chọn vào đây, được chưa? Tôi có được đây là ảnh này. Sau đó tôi sẽ là có được những cái khung của nó này, đây nha. Các bạn sẽ kiểm tra này, cho tôi là đây là cái khung này, khung này, khung này, khung này, khung này, khung này và khung này. Và nếu mà chúng ta sẽ dịch chuyển được cả cái đám này được không ạ? Các bạn nhìn thấy chưa? Tôi sẽ dịch chuyển được này. Và tất nhiên là chưa có nét thì chúng ta sẽ làm sao điều chỉnh nét. Chuột phải và một lần nữa là cái nét của chúng ta là cái gì? Phóng to. Ok, chúng ta sẽ chuột phải và chính cái nét một lần nữa là số 6 nữa. Thì nhìn chưa? Và lúc này chúng ta sẽ đẩy lên bằng công cụ gì? Shift nhá. Nhìn là Shift này. Chúng ta sẽ đẩy một nấc này. 1 2 3 4 5 6. Rồi các bạn nhìn thấy chưa? Và 7 8. Tôi sẽ đẩy khoảng 8 lần. Đặt như này. Hay là các bạn có thể giữ nguyên tùy theo tính chất. Ví dụ cái này đặt như này có được không? Hay là sau khi đặt xong này thì tôi sẽ đặt vào cái này, đặt vào giữa chỗ này có được không ạ? Đấy nhá, tùy theo tính chất của các bạn có thể làm sao cho nó đẹp nhất có thể cho tôi thôi. Ok, tôi sẽ đặt Ctrl Z lại và lúc này tôi giữ Shift tôi đặt như nha, một nấc nhá. Chọn vào chính cái layer số 6 và chỉ vào đây trực tiếp được cái này và kéo lên trên một tí này, giữ Shift này. Được chưa? Đây. Đấy nhá. Thì cái nơ của bạn đặt vào đâu tùy theo tính chất của bạn, ví dụ hay là cái nơ đặt vào đấy. Được chưa? Và cái nơ này có cần to không? Được chưa? Các bạn sẽ phải suy nghĩ cho tôi về cái việc nơ này để tạo cho chính xác nhé. Sản phẩm chúng ta đặt đây. Chữ sản phẩm này tôi sẽ chuột phải chọn vào đây, chuột phải chọn vào đây. Có 3 cái này cho lên trên tất cả này. Sau đó thì cái nơ này tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ cho nó nhỏ lại được không? Ctrl T và tôi sẽ làm sao thử cho nhỏ lại tiếp. Được không ạ? Đấy. Hay là đặt vào đây. Hay là đặt vào đâu? Đấy. Thì đấy là cái việc mà chúng ta cần phải cân nhắc để làm sao cho chính xác, về làm về hình cho chính xác của chúng tôi. Được chưa? Và chúng ta thu nhỏ cái này xuống thêm một lần nữa. Các bạn sẽ thu nhỏ cho tôi và đặt vào đây. Rồi, sau khi đã làm xong được cái vị trí rồi, tôi đã đặt vào vị trí trên và đặt xuống dưới như thế này. Đặt sang trái như thế này một tí nữa. Và tôi có một cái bục và tôi sẽ để ra một cái khe bục như này. Tôi đặt chính xác. Và tiếp theo các bạn sẽ nhìn thấy là tôi sẽ ấn Enter và tôi sẽ chọn vào đây và chuột phải tôi chọn vào vị trí số 1, chọn vị trí số 2, chọn vị trí số 3 và tôi kéo chữ xuống để nằm đúng cái khu vực mà chúng ta dễ nhìn. Chúng ta sẽ chọn vào đây, text, chúng ta sẽ đẩy lên. Được chưa? Rồi, sau khi làm xong thì bây giờ các bạn nhớ là tại vì là do là cái hình của chúng ta đang là màu xanh và tôi muốn rằng cái tông nó thiên về màu tím. Thì tôi làm bằng cách nào bây giờ? Các bạn nhìn nhá. Lúc này chúng ta sẽ nhân bản cái nơ này thành 2 cho tôi. Ctrl gì? Đây tôi kéo ra cho các bạn xem này, nhìn thấy chưa? Và cái nơ này giống như một đối tượng thôi. Nếu mà muốn đổ màu thì chúng ta khóa nền lại và chọn cho nó một cái màu y ngắn, chỉ thẳng trực tiếp vào cái màu cho tôi. Background và đổ màu bằng lệnh Alt Delete và chắc chắn là các bạn sẽ phải nhớ cái này cho tôi rồi. Với phần này thì các bạn chỉ cần dùng cho tôi một cái cơ chế hòa trộn là color thì tự khắc là màu sẽ là ra màu tím cho các bạn. Các bạn có nhìn thấy không? Cùng tông với thiết kế của các bạn. Và lúc này sau khi đã làm xong thì các bạn sẽ dùng cái công cụ M cho tôi. Nhớ nhá, cái công cụ M như này này, quét qua cái vị trí này đi. Thấy nhá? Các bạn có thể quét qua như này cho tôi. Các bạn có thể dùng pen cũng được. Pen này, tích vào đây một điểm này. Được chưa? Đấy nha, các bạn sẽ tích vào đây cho tôi. Tích vào đây cho tôi. Bẻ cong cũng được nha. Bẻ cong thì nó sẽ điệu hơn. Ok, tích vào đây, bẻ cong. Và sau khi bẻ cong xong thì tôi sẽ tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm, tôi sẽ tích vào đây để nó sẽ thẳng hàng như này cho các bạn. Được chưa?
Sau khi đã làm xong được cái vị trí này, tôi sẽ phóng to lên một tí, bởi vì làm sao? Tôi sẽ tạo ra một cái nơ để cho các bạn nhìn này. Cái này chúng ta cũng phải đi xem nhiều ở các vị trí khác thiết kế thì chúng ta mới rút được kinh nghiệm được. Chúng ta kéo vào đây, được chưa? Lúc này sau khi đã làm xong được thì tôi ấn vào Ctrl Enter. Và sau khi ấn vào Ctrl Enter xong thì tôi sẽ dùng cái phím gì Y ngắn và tôi chỉ vào đây là cái màu, chúng ta lấy cái màu này. Sau khi chọn màu xong thì bạn lập ra một layer mới cho tôi, bởi vì nguyên tắc cứ có vùng chọn sẽ có layer mới. Có layer mới sẽ có một đối tượng mới nằm trên nó thì sẽ tích vào đây. Và sau khi làm xong thì tôi đổ màu thôi bằng Identity. Cái này thì các bạn để ý cho tôi là chắc chắn là cái này sẽ phải nằm gì á, xuống dưới rồi. Nên là các bạn sẽ làm cho tôi nhá, Ctrl ngoặc vuông này, nó sẽ xuống dưới cái nơ của các bạn. Nhìn thấy không? Và cái nơ như này thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình của chúng ta đang bị đậm quá, nên là chúng ta có thể dùng hòa trộn nào, ví dụ như là short line hoặc overlay, hay là các bạn có thể chọn cho tôi một cái màu nha, như này sáng ảnh chưa? Đấy là tùy theo tính chất của các bạn, bạn muốn làm như nào. Và cái này tôi nghĩ rằng là không bao giờ được quyền sáng, không bao giờ được quyền sáng, nên các bạn phải suy nghĩ lại này về cái sắc độ. Cũng có thể chúng ta khóa nền lại, cũng có thể là chúng ta sẽ chọn một cái màu, ví dụ chỉ chênh phô hơn cái nền đậm này thôi, Y ngắn chỉ vào đây. Chúng ta sẽ đổ một cái màu là sáng hơn nền và đậm, sáng hơn cái này, sáng cái này một tí và đậm hơn cái này, và sáng cái này nhá, sáng cái này như đậm hơn cái này. Thì đấy là tùy theo tính chất của các bạn. Tôi sẽ chọn vào nền trước, sau đó thì tôi sẽ đẩy lên một khu vực đậm nhẹ thứ hai, và sau đó thì tôi sẽ đổ màu cho các bạn bằng lệnh là Identity. Các bạn sẽ nhìn thấy đây là độ đậm của nó đấy. Và với cái độ đậm của nó như này thì tôi muốn nhấn mạnh cái vị trí ở rìa phía trên hay rìa phía dưới, đấy là tùy tôi. Tôi sẽ làm bằng cách nào thì các bạn sẽ nhìn này, tôi sẽ chọn là pen, tôi sẽ tích vào đây một điểm, tôi sẽ tích vào đây một điểm, tôi sẽ tích vào đây một điểm, tôi sẽ tích vào đây một điểm. Được chưa? Sau khi làm xong tôi ấn vào Ctrl Enter và tôi sẽ chọn vào đối tượng của chúng ta. Và tất nhiên là sau khi chọn vào đúng đối tượng thì tôi phải làm một cái thao tác. Các bạn nhớ nhé, cái đoạn này là đoạn vờn khối mà chúng ta không có cái đối tượng nào để chúng ta lấy để làm tư liệu cả, nên buộc là chúng ta phải tự làm hết. Và cái này không cần dùng tư liệu, các bạn nhớ nhé. Chúng ta sẽ chọn vào đây, chúng ta sẽ chuột phải chọn vào chính thằng này, nhưng trước khi chuột phải chọn thằng này tôi dùng công cụ Shift F6 và tôi làm khoảng 5, 10 gì đấy, được chưa? Hoặc là 10 đi, 6, 7 đi, Enter. Và lúc này các bạn sẽ ấn vào Ctrl G đây cho tôi, thì lúc này cái hình của chúng ta nó sẽ được như này. Đấy, nó có cái miếng này. Và cái này bạn dùng multi thì ngay tức nó sẽ tạo ra một cái biểu tượng là đậm cho các bạn. Và lúc này các bạn sẽ hạ thấp xuống cho tôi bằng cách thấp xuống một độ, thấp xuống một độ, nó giống như một cái nơ của các bạn, nhìn thấy chưa? Nó vừa phải thôi. Ok. Và tiếp theo tôi sẽ chọn vào đây, tôi sẽ tích vào đây một điểm nữa, tôi sẽ tích vào đây một điểm nữa. Cái này làm một lần thôi, còn bên kia thì chúng ta sẽ làm đối xứng sang. Tôi sẽ kéo vào đây, tôi kéo vào đây. Cái này thì bé thôi nhá, các bạn nhớ nhé, tôi sẽ chọn nó bé thôi. Ok. Ctrl Enter. Và lúc này tôi lại chuột phải chọn vào chính cái hình của chúng ta đấy. Tôi lại ấn vào Ctrl G lần thứ hai. Quên mất. Shift F6 là về vùng chọn và tôi đặt là khoảng 4 và tôi sẽ ấn vào Ctrl G. Lúc này tôi lại kéo lại cho các bạn xem, nhìn thấy cái miếng này chưa? Nó ăn đúng bằng cái hình này. Nhìn chưa? Và cái này các bạn sẽ dùng cho tôi hòa trộn là làm sáng ảnh. Trong phần sáng này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một giá trị là tôi lại làm cho nó giá trị làm sao? Thấp lên một độ. Được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong thì tôi lại chọn vào pen, tôi lại tích vào đây một độ nữa. Tôi lại chọn vào đây một độ nữa. Đấy nhá, các bạn tích vào đây, tích vào đây. Và cũng tương tự như vậy, tôi lại ấn vào Ctrl Enter này làm về vùng chọn, sau khi vẽ là Shift F6 lại làm vào đấy, số 4. Và tôi chuột phải vào phía trên, bởi vì tôi sẽ tạo 3 cấp độ, nhìn thấy chưa? Chuột phải chọn vào chính cái nền nhá. Được chưa? Và Ctrl G này. Lúc này cái hình của chúng ta này, nhìn chưa? Và tôi lại chọn vào vị trí này làm sáng ảnh. Các bạn có nhìn thấy chưa? Và cái này của tôi thì tôi sẽ chọn vào giá trị thấp xuống. Đấy, các bạn có thấy không? Làm một cái nơ mà chúng ta làm rất là kỹ như này. Đó. Và sau khi tôi đã chọn xong được cái đối tượng rồi thì bây giờ, tại vì nó không ảnh hưởng đến hình chính nhá, các bạn nhớ nhé, tôi chọn vào 1. Nhìn chưa? Tôi chọn vào số 2, được chưa? Đấy, nhìn nhá, chuột phải này, chọn vào số 1 này. Chuột phải chọn số 2 này, chuột phải số 3 này. Nhìn chọn 3 này chưa? Và chuột phải thằng cuối cùng chính là thằng này này, được chưa? Bởi vì do là cái thằng này bây giờ không thay đổi nữa thì tôi sẽ được quyền làm sao? Tôi ấn vào Ctrl gì? Ctrl E là ép lại. Các bạn nhớ nhé, Ctrl E là ép lại. Và sau khi Ctrl E ép lại xong thì các bạn sẽ để ý là cái này hình của tôi thì tôi có thể ấn vào Ctrl G một lần nữa này. Tôi sẽ đẩy cái này sáng lên một độ này. Các bạn có thấy là đẩy sáng này nó sáng nhảy á. Và tôi muốn là sáng đầu này nhưng mà lại sẽ chìm vào nền chỗ này thì có được không?
thì các bạn rất là đơn giản thôi. Chúng ta chọn là pen, chúng ta tích vào đây một điểm, chúng ta tích vào đây một điểm, chúng ta khoanh như này cho tôi. Ctrl Enter. Shift F6 làm mềm vùng chọn sau khi vẽ. Tôi đặt lá 50% và tôi xóa đi được như này không ạ? Thì các bạn có thấy là chỗ này nó tối và chỗ này nó sẽ sáng. Ok, tôi tiếp theo chọn vào đây, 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 chọn vào đây. Ctrl Enter. Shift F6 làm mềm vùng chọn sau khi vẽ, Enter và lại xóa đi. Đó, thì tôi kéo lên cho các bạn xem tại sao làm được đấy nhá, nhìn thấy nhá. Miếng này là hai miếng với nhau nhưng miếng trên hòa trộn làm sáng ảnh. Tôi xóa hai đầu này thì nó sẽ lộ phần phía dưới ra thì nó sẽ được nhảy. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Rồi, cũng tương tự như vậy, bây giờ chúng ta sẽ có tiếp theo là từ đây tôi sẽ chọn vào hai cái này, tôi sẽ làm phương pháp làm sao ạ? Chúng ta sẽ ấn vào biểu tượng lá thích thì bạn có thể gộp nó lại bằng Ctrl E. Sau đó để giữ phím Alt kéo sang bên này cho tôi một tí nữa và chúng ta sẽ chọn vào phương pháp là Ctrl T, đảo ngược vị trí lại cho tôi bằng lệnh lá sáo Horizon. Được chưa? Và Horizon xong thì các bạn sẽ kéo vào đây cho tôi nó cái này thò ra một tí này. Các bạn nhìn chưa? Thò ra một tí. Được chưa? Thò ra một tí dịch chuyển sang đây. Và sau khi dịch chuyển sang đây xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình của chúng ta đã sẽ được như này. Đấy, các bạn nhìn chưa? Rất là điệu đà. Làm cực kỳ kỹ về phần thiết kế của chúng ta. Và lúc này tôi thấy rằng cái miếng này của tôi nó khá là đen. Nhìn thấy chỗ này nó đen chưa? Nó đen như này thì bây giờ tôi muốn xóa tiếp phần này được không? Để cho bên này đen thôi. Bên này nó sẽ vừa phải thôi. Tôi sẽ chọn vào công cụ M quét qua bên này. Dùng Shift F6 làm mềm vùng chọn tôi đặt là 100. Và tôi xóa đi này. Đấy, các bạn nhìn thấy không? Chỗ này nhẹ hẳn đi, chỗ này sẽ tối hơn, được chưa? Rồi tiếp theo, các bạn sẽ ấn vào Ctrl S và tiếp theo chúng ta sẽ ấn vào Ctrl O và lúc này chúng ta sẽ lợi dụng một vài cái chi tiết mà chúng ta đã được học trong bài số 1, bài số 2 của tôi. Đó là chúng ta chọn vào thư viện ảnh, chúng ta chọn vào phần thư viện ảnh đâu rồi? Chúng ta chọn vào đây, được chưa? Thư viện ảnh nhá. Và sau đó thì chúng ta sẽ có background. Trong phần background thì ở phần texture tôi đã gửi cho mọi người rồi, nên là mọi người lưu ý cái việc này cho tôi. Ở phần phía dưới nó có lệnh là hòa trộn, nhìn thấy chưa? Cái này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi ấn vào để muốn hòa trộn trên tất cả các loại nền khác nhau thì cái này nó phải là đen trắng. Còn cái này là cực kỳ hợp với nền xanh. Tôi nói cho các bạn biết thôi, bởi vì nó là tông màu xanh. Bạn muốn tông màu tím thì bạn phải làm thế nào? Nhớ này. Để muốn trở thành tông màu tím bạn có rất nhiều cách. Nha. Cách số 1, các bạn sẽ lập ra một layer mới cho tôi và đổ thẳng trực tiếp màu tím lên phía trên. Sau khi đổ màu tím xong thì các bạn sẽ dùng cho tôi giá trị là color thì ngay lập tức nó cái này thành tím thôi. Tí là mình hòa trộn nó theo tông tím cho các bạn. Và sau khi làm xong tôi sẽ chọn vào đây, gom cả hai cái này một bằng gộp hai lại thành một bằng Ctrl E. Và sau khi Ctrl E xong thì bây giờ việc của các bạn là Ctrl E chọn hết, Ctrl C copy và sau đó thì chúng ta sẽ xóa cái ảnh này đi, không cần thiết cái ảnh này nữa không ạ? Rồi tiếp theo đến cái này nữa thì các bạn sẽ ấn vào Ctrl V cho tôi. Thì các bạn có nhìn thấy cái màu tím này của tôi chưa? Các bạn có hai sự lựa chọn, một là cho lên trên tất cả, nhìn cho lên trên tất cả nhá. Cái này chỉ cần hòa trộn làm sáng ảnh. Làm sáng ảnh là khuôn thứ hai, khuôn số 1 là làm tối này, khuôn số 2 làm sáng ở dưới này. Thì các bạn nhớ làm sáng thì nó sẽ lọc tối và tối sẽ bị trượt tiêu thì các bạn sẽ ấn vào đây cho tôi. Nhìn thấy chưa? Cái tối của chúng ta lọc ra. Đấy. Thì các bạn sẽ nhìn thấy cái chi tiết của chúng ta nó sẽ cực kỳ phát sáng. Ctrl T giữ shift nhé, kéo bẹt nó xuống để cái nét nó tinh hơn, nó nằm như này. Được chưa? Và các bạn sẽ nhìn thấy là cái này của tôi đã được rồi. Ok, các bạn nhìn nhá. Và cái nét này muốn nằm dưới hay nằm trên? Ok, cho xuống dưới cái nơ. Thì cái nơ đây là cái hình ảnh của cái nơ đây. Enter nhá. Chuột phải, chọn vào đây số 20 là chính là cái nơ. Chuột phải, đây cái nơ đầu tiên là cái màu tím này. Nơ màu tím này, cái này, hai cái này nhìn nhá. Cho nên trên tất cả bằng Ctrl Shift hoặc vùng tay phải. Nhìn chưa? Bạn có thấy phát sáng cho tôi cái chỗ này chưa? Được. Sau khi đã có phát sáng xong thì các bạn nhớ cho tôi là trong cái phần thiết kế này của chúng ta giữ phím Alt, chúng ta đẩy lên đây được không ạ? Đấy nhá, toàn bộ là những cái này chúng ta xoay ngang được không ạ? Chúng ta xoay ngang nhai được không ạ? Các bạn có nhìn xoay ngang chưa? Xoay dọc nhai được không ạ? Được chưa? Và trong cái vấn đề về xoay dọc này thì các bạn có hai kiểu như sau cho các bạn lựa chọn để là tạo ra những cái tia sáng nhấn nhá cho cái thiết kế của bạn nó đẹp hơn. Thì người ta bằng cách nào? Người ta ấn vào Ctrl T rồi, ấn vào Warp được không ạ? Warp. Tiếp theo phần Warp nó sẽ có phần gì? Bẻ cong. Trong phần bẻ cong thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là bẻ cong sang trái, bẻ cong sang phải thì các bạn nhìn thấy tôi sẽ cầm vào đây. Tôi đặt vào đây. Nhìn chưa? Và tôi muốn bẻ cong thêm nữa thì có được không ạ? Đây nhá, tôi sẽ thu nhỏ được không? Nào các bạn nhìn vào đây cho tôi. Sau khi tôi đã tạo xong cái phiên bản là phát sáng. Ok, chúng ta ấn vào V.
Và nhớ là cái đường cong này khi ấn vào Ctrl T và chọn vào phần quát này, nó phải song song và đều nhảy thì các bạn có thể cầm này kéo đây cho tôi. Được chưa? Nó sẽ rất là đều cho các bạn lựa chọn. Và sau khi đã đều lựa chọn như này thì bạn ấn vào biểu tượng Enter cho tôi. Thế là tự khắc tôi có được bên tay trái. Nhìn chưa? Bên tay trái của các bạn có thể như này. Và giữ phím Alt kéo copy này, Ctrl T, chúng ta chuột phải chọn vào đảo xứng. Thì bên tay phải của chúng ta sẽ là như này. Nhìn chưa? Và tất cả những cái phiên bản này các bạn sẽ để ý là tôi sẽ làm cực kỳ kỹ cho cái việc thiết kế của các bạn. Phóng to một tí, đẩy vào đây. Vậy thì hai cái này có được không? Thì lúc này chúng ta sẽ thấy rằng là có cần phát sáng này không? Hay là phát sáng bên ngoài thôi? Ok, chúng ta sẽ cầm đối tượng này, chúng ta sẽ vào đây một tí được không? Nhìn thấy chưa? Và trong cái phần này khi mà tôi phóng phát sáng nha thì cái độ phát sáng tầm này có được không? Thì các bạn phải suy nghĩ cho tôi là nó có ảnh hưởng đến gì không? Ảnh hưởng đến cái việc thiết kế của các bạn không? Chuột phải chọn vào đây, đẩy sang bên này một tí nữa, để vào đây được không ạ? Cái này tôi sẽ ấn vào Ctrl T và tôi sẽ làm sao giữ Shift tôi kéo ra đây một tí nữa. Tôi sẽ giữ vào dưới giữ Shift, tôi sẽ kéo đây để nó sẽ bằng phần phía dưới này, các bạn nhìn thấy chưa? Nó bằng phía dưới này, đúng bằng cái mép này này, nhìn chưa? Đó, các bạn nhìn thấy không? Tiêu chí của tôi rất là rõ ràng cái phần thiết kế này. Được chưa? Enter. Và lúc này cái phần bên tay trái thì tôi sẽ cần phải thay đổi lại bằng cái cách tôi không dùng cái này nữa mà tôi sẽ copy trực tiếp từ cái này sang. Và tôi ấn vào Ctrl T và tôi chuột phải tôi chọn đảo ngược lại với nhau. Và cái này bắt đầu tôi sẽ đặt vào đây nó sẽ cực kỳ chính xác. Thấy chưa? Hình này chúng ta đang chọn vào hòa trộn làm sáng này, tôi chọn vào overlay được không? Overlay thì nó sẽ làm sao lấy được cái biểu tượng của chúng ta. Color Dock được không? Phát sáng. Color Dock này, nhìn thấy chưa? Tiếp theo tôi chuột phải tôi chọn vào Color Dock được không ạ? Tôi chọn vào Color Dock cho các bạn. Và sau khi Color Dock xong thì các bạn hãy giảm pin nhé. Nguyên tắc của cái giá trị chúng ta giảm pin này, nó vẫn phát sáng như bình thường cho các bạn nhưng nó đi qua mặt. Đấy, các bạn nhìn chưa? Tôi sẽ đưa đặt nhỉ. Đấy, tùy theo tính chất nhá để chúng ta lựa chọn. Ví dụ 25. Ok, tôi chuột phải thằng số 2. Tôi cũng chọn vào giá trị là 25. Gõ vào đây 25 luôn. Tiếp theo, phần phía này các bạn sẽ tích vào đây cho tôi cái đường này. Nhìn nhá, chuột phải này, thằng 21 này. Quên mất chuột phải thằng 21 ở dưới này là chính là này. Tôi ấn vào Ctrl T và tôi giữ Shift nhá, giữ Shift và Alt để kéo dài ra nhảy để cái phần nét nó sẽ dài ra cho các bạn, nhìn thấy chưa? Ok, Enter. Từ phần này chúng ta giữ phím Alt nhé các bạn nhớ, giữ phím Alt đây cho tôi. Để làm gì? Để chúng ta thu nhỏ lại bằng Ctrl T và thu nhỏ lại nhé. Nhìn thấy thu nhỏ lại chưa? Với thu nhỏ này bạn hãy kéo vào đây cho tôi để làm giáo tạo ra cái nét đường trái phải cho chúng ta. Nhìn chưa? Đây là chúng ta sẽ có phát sáng bên tay trái của các bạn. Và cái này các bạn có thể bóp bẹt xuống để làm sao giữ Shift bóp bẹt xuống này, nhìn chưa? Bóp bẹt xuống, bóp bẹt xuống, bóp bẹt xuống để làm sao nó đi vào cái nét này, chúng ta sẽ bắt sáng này. Nhìn chưa? Chúng ta đã có cái nền tảng bắt sáng bên tay trái. Nhá, các bạn nhìn nhá. Và chúng ta giữ Shift để chúng ta bẻ cong cái này, chúng ta sẽ bắt sáng cho tầm này. Đấy, bắt sáng của chúng ta đã bắt đầu tầm này. Enter. Và giữ bên này chúng ta sẽ copy sang bên này. Nhớ nha, chúng ta không chọn phát sáng theo kiểu này mà chúng ta có thể chọn vào Color Dock để nó phát sáng như này. Ctrl T, đảo ngược vùng chọn bằng cách Horizon. Được chưa? Và lúc này chúng ta sẽ đẩy đối tượng này lên trên, nó bắt sáng như này này. Đấy, các bạn có thấy không? Nó bắt sáng cực kỳ kinh khủng luôn. Đấy, xử lý của chúng ta bắt đầu tôi chuột phải tôi chọn sang bên này đi. Tôi sẽ hòa trộn là Color Dock này. Đây, chuột phải chọn vào biểu tượng 21. Và cái này tôi sẽ sổ xuống tôi chọn vào đây. Được chưa? Rồi tiếp theo giữ phím Alt copy đây nữa. Cái nét này là nét thứ 2. Và cái nét này thì tôi sẽ giảm pin đi 1 độ. Được không? Rồi, pin của nó 58 tôi copy Ctrl C và sau đó thì chuột phải tôi sang bên này. Tôi giữ phím Alt tôi copy này. Tôi copy cái layer 4 này, nhìn thấy chưa? Giữ phím Alt copy đây, cũng xuống giống như bên kia. Và cái này thì tôi sẽ đánh thông số là 58, Ctrl V, Enter. Để hai cái giống nhau thì các bạn sẽ nhìn thấy phát sáng chưa? Giữ phím Alt các bạn copy lên đây cho tôi và tôi ấn vào Ctrl T và trực tiếp tôi sẽ chuột phải tôi lại đảo ngược từ trên xuống dưới. Bạn nhìn thấy chưa? Tôi sẽ bắt sáng vào đây. Rất nhiều những cái bạn về thiết kế thích dùng những cái kiểu này và ở đây thị trường thì người ta cũng thích kiểu này. Nên là các bạn cứ suy nghĩ là để mình có thể chọn nào cái hình của thiết kế của mình nó có đẹp không. Chọn vào đây, được chưa? Đây, tích vào đây. Các bạn có thể thu nhỏ lại. Thu nhỏ lại để nó sẽ vừa đúng cái phần mép trên của các bạn thôi và để khe một cái khe ở nha. Enter. Chúng ta giữ phím Alt, chúng ta copy sang đây và Ctrl T và đảo ngược lại bằng Horizon. Và sau đó thì tôi sẽ đặt vào đây.
Đó, các bạn có thể đặt tiêu chí này, đặt xuống dưới. Được chưa? Hiểu cái này chưa? Rồi, sau khi đã làm xong được tiêu chí này thì các bạn tiếp tục chọn cho tôi một tiêu chí nữa là phóng to. Các bạn sẽ nhìn thấy cái nền xanh này. Tôi muốn ám thêm một tí tím. Thì ở góc độ ở ngoài cùng ngày thì chắc chắn là phải làm sao kéo ra. Các bạn có thấy tím không? Rồi, bây giờ làm nào để có tím bây giờ? Chúng ta chơi một cái tròn là xóa được không ạ? Xóa góc được không ạ? Thì chúng ta sẽ chọn một cái nền tròn là tốt nhất. Các bạn hãy chọn nền tròn cho tôi. Hoặc là sao ạ? Đây các bạn nhìn này, tôi sẽ chọn vào một cái biểu tượng là một cái ô màu đổ như này. Nhá, có rất nhiều cách để các bạn làm chọn này. Các bạn có thể chọn vào đây cho tôi. Background như này. Đây, background chúng ta sẽ có cái nệm này, chuột phải chọn vào đây. Chuột phải chọn vào đúng cái lệnh mà chúng ta mong muốn nhá. Đây, chuột phải chọn vào đây, chuột phải nhá. Được chưa? Kéo này. Chúng ta sẽ dùng vùng chọn, tôi sẽ lập ra một vùng chọn ở phía trên nó. Làm nào nhỉ? Lập ra một layer mới. Lập layer mới thì làm gì? Đổ màu tím. Thì các bạn có thấy rằng cái màu tím của tôi nó sử dụng nhẹ không ạ? Phóng to Ctrl cộng. Bây giờ cái màu tím tôi đặt vào đây, tôi chọn vào hòa trộn color thì tự khắc nó sẽ đổi màu đối tượng dưới đi được không ạ? Lúc này sau khi đổi màu đối tượng dưới rồi nó sẽ cùng tông rồi, nhưng mà tôi thích là trên nó phải là xanh lá cây cơ. Nhưng nó chỉ hơi ám một tí tím thôi thì người ta mới dùng cái vùng tròn. Người ta vẽ vào đây như này này, người ta vẽ một cái tròn to đùng như này này. Nhìn chưa? Vẽ to đùng nha. Và tất nhiên là bây giờ tôi nói cho các bạn biết là tôi đang dùng trên miếng màu tím. Tôi đang dùng vùng chọn này, tôi xóa thì có phải trong vùng chọn không? Xóa bằng delete nha. Thì có phải nó lộ cái màu xanh lá cây ra không? Nhưng bây giờ xóa như này thì xấu quá nên tôi dùng công cụ là Shift F6 làm nền mềm vùng chọn sau khi vẽ 100. Và tôi xóa này cho các bạn xem. Đó, các bạn nhìn thấy chưa? Nó êm rất là êm. Nhưng 100 chưa đủ, tôi dùng Shift F6 lần thứ hai, tôi đặt là 200. Xóa như này mới gọi đúng này. Đấy, các bạn nhìn chưa? Hơi ám tím bên góc bên tay trái của các bạn. Và lúc này tôi ấn vào Ctrl D để tôi phóng to cho các bạn xem, nhìn thấy chưa? Hơi ám tím để kéo màu lên. Hoặc là các bạn thấy là cần một cái giá trị nhẹ hơn thì các bạn có thể kéo nhẹ cho tôi. Cho nó nhẹ hơn để hơi ám tím thôi. Được chưa? Rồi tiếp theo, cái khung của các bạn như vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn là muốn tạo ra một cái khung đậm đây để nó tạo ra tính chất của cái khung bên trái, khung bên phải cho các bạn để nó tách biệt vị trí trên dưới cho các bạn để nó tạo ra khung ở đây đậm nhạt. Chỗ này ngon rồi, chỗ này nhưng chỗ này hơi bị khó nhìn. Chỗ này ngon rồi nhưng chỗ này lại khó nhìn quá. Chuột phải chọn vào đây chính là cái ảnh nhá. Các bạn nhớ cho tôi này, chuột phải đầu tiên do là cái hòa trộn nên nó bị che mất. Bạn hãy chọn vào layer số 2 cho tôi. Đây. Chuột phải và chọn vào số 3 cho bạn. Nhìn thấy đây là số 3 chính là cái mặt người không ạ? Và cái mặt người sẽ chui vào cái khung này đúng không ạ? Giữ phím Ctrl quay trở lại vùng chọn. Nhưng lúc này cái khung này mà chắc chắn phải nằm ở trên của cái khung rồi. Nên chắc chắn là các bạn chỉ nhìn này, nó trên cái ảnh của cái mặt người, nhìn thấy mặt người chưa? Trên cái khung này thì tôi phải lập ra một layer mới này, nhìn thấy chưa? Và lúc này tôi sẽ dùng phím Y ngắn tôi chỉ vào đây, thẳng trực tiếp lấy cái màu và tôi đổ màu được không ạ? Sau khi đổ màu xong thì người ta mới sinh ra cái lệnh là làm thế nào để nhỏ vùng chọn thì người ta sẽ M chuột phải chọn vào Transform Selection. Nhớ nhé, Transform Selection. Và lúc này chúng ta giữ phím Alt để chúng ta thu nhỏ lại để nó đồng tâm. Sau khi thu nhỏ đồng tâm xong thì các bạn sẽ kéo sang trái cho tôi một tí. Được chưa? Và lúc này tôi thấy là cái này khá ưng ý rồi thì tôi ấn Enter. Với cái tiêu chí này sau khi đã làm xong thì chúng ta sẽ làm một cách nào nhỉ? Chúng ta sẽ làm mềm vùng chọn là Shift F6 là mềm vùng chọn. Tôi đặt là 8, 7. Và xóa được không? Delete. Delete vậy nhìn là không được. Shift F6 làm mềm lại. Chúng ta đặt là 15. Xóa đi được không ạ? Chưa được. Shift F6. Tôi sẽ đặt là giá trị làm sao hả? 20. Và xóa như này được không ạ? Thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây tôi sẽ có một vết đậm chỗ này. Và cái đậm này người ta có hai lựa chọn. Một, nếu mà chúng ta chọn là multi thì các bạn sẽ nhìn thấy là tự khắc nó sẽ đậm lại một độ cho các bạn. Nhìn em một đậm một độ chưa? Và với cái cách đậm như thế này, chúng ta sẽ làm sao? Giảm nhẹ đi để nó vừa phải. Nhưng nó cũng đủ độ đậm để nó tách biệt giữa nền và hình. Được chưa? Giữ phím Alt chúng ta copy cái miếng này thứ hai và Ctrl T, đảo ngược lại chuột phải horizon cho tôi. Với tiêu chí này các bạn sẽ đặt vào đây cho tôi. Đặt nha, chính xác. Các bạn có thấy không? Cái khung viền này của chúng ta sẽ đậm lên một độ. Và như này thì chúng ta sẽ làm rất là chính xác và làm cho cái hình của chúng ta nó sẽ đẹp lên một độ. Nhìn thấy chưa? Đó, đây là một trong những cái cách làm đấy. Enter. Lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình thiết kế tôi đã làm xong. Và cái sản phẩm của chúng ta đang bị làm sao? Bị tranh chấp. Cái này tôi đang bị tranh chấp. Tôi sẽ đẩy vào xuống dưới một tí. Giữ Shift đẩy xuống để tách biệt cho cái nơ nó ra. Cho nó thoáng đãng hơn, cho nó tốt hơn. Vậy thì với phương án này thì các bạn sẽ nhìn thấy rằng là tôi đã làm xong một phiên bản thiết kế cho các bạn xem về cái cách ứng dụng. Và làm cho một thương hiệu về xà bông. Đấy các bạn nhìn đó. Ctrl S lại. Rất kỳ công.
bố cục của chúng ta là từ những cái nền tảng. Và tất nhiên ở phần phía trên của các bạn, bạn có thể tạo ra những hạt lấp lánh, hạt sao xa của các bạn nữa để cho nó chính xác đẹp hơn, thì các bạn có thể Ctrl O. Ctrl O thì các bạn sẽ có những hạt sao xa bằng cách như sau. Đấy, những cái chấm chấm như này các bạn có thể tích vào. Các bạn có thể tạo ra những cái biểu tượng nền tảng ở phần phía trên, nhìn chưa? Đây ạ. Các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi. Tích vào đây. Và sau khi chọn xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình ảnh của chúng ta đây. Ctrl A, chọn hết. Ctrl C, copy và sang file thiết kế. Tại vì nó vàng thì hợp với xanh. Nhớ nhá. Nhưng chuột phải chọn vào đây này. Nhé, chuột phải chọn background này. Sau đó Ctrl V. Sau khi Ctrl V xong thì các bạn sẽ đặt vào đây cho tôi. Nhìn chưa? Vậy thì ánh sáng chúng ta chiếu từ đâu? Bên này mà. Nên tôi ấn vào Ctrl T, tôi đảo ngược lại. Tôi sẽ đảo ngược lại. Tôi sẽ làm sao? Tôi phóng to được không ạ? Giữ shift được không ạ? Giữ shift nhé. Các bạn nhớ nhé. Giữ này. Không còn giữ shift mà quên mất. Không còn giữ shift nhá. Chúng ta kéo vào đây. Rồi, sau khi làm xong tôi ấn Enter nha. Và cái hình này các bạn có thể được quyền chọn vào cho tôi hòa trộn. Đó là gì? Làm sáng ảnh. Nhìn chưa? Chúng ta sẽ có ánh nắng lấp lánh. Hay là chúng ta có thể chọn vào hòa trộn là Soft Light được không? Nhìn thấy chưa? Nó sẽ có những cái chấm như này. Overlay thì có những chấm này. Còn làm sáng ảnh nó sẽ có như này. Thì tùy tính chất. Vậy thì cái này tôi cho lên trên tất cả được không? Cho lên trên tất cả xem nhé. Xem có được không? Thì các bạn nhìn thấy nó còn chấm chấm qua những vị trí của tóc, của hình của chúng ta nữa. Nhìn thấy không ạ? Nó có rất nhiều tiêu chí cho các bạn lựa chọn. Rồi, tiếp theo. Đấy nhá. Tùy theo tính chất của bạn. Sau đó bây giờ việc còn lại là tôi sẽ gợi một ít tím trên đây cho các bạn bằng cách như sau. Tôi sẽ dùng công cụ M tôi quét qua vị trí ở phía trên. Sau khi quét qua vị trí phía trên xong thì tôi lập ra một layer mới và tôi đổ cho nó một cái màu tím ở dưới background. Sau khi đổ màu tím dưới background xong thì tôi sẽ dùng công cụ M và tôi quét qua vị trí này và dùng công cụ Shift F6 làm mềm vùng chọn là rơi tầm khoảng 150 hoặc 200. Các bạn nhớ nhé, 150 Enter. Và lúc này các bạn xóa đi cho tôi. Các bạn sẽ chọn vào vị trí là các bạn xóa thêm một lần nữa. Xóa thêm một lần nữa thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái vị trí ở trên sẽ là ám gì? Ám tím. Và lúc này cái hình của chúng ta là khá là đẹp. Và cũng giống như chiêu thức rồi, các bạn muốn làm cho nó bắt mắt thêm độ nữa thì hãy lợi dụng cái phần phía dưới cho tôi. Đây, kéo vào đây, Ctrl đấy, nhìn thấy cái này chưa? Chuột phải vị trí số 21 là chính là phát sáng. Giữ phím man kéo một phát thẳng trực tiếp lên đây này. Và cho lên trên tất cả. Nhớ nha, cho lên trên tất cả nhé. Đẩy lên đây để nó tạo ra khe sáng chỗ này này, để cho cái sản phẩm chúng ta bắt mắt hơn này. Đấy, giữ phím man kéo xuống đây. Chúng ta sẽ có một cái khe sáng phần phía dưới. Nhìn chưa? Rồi, sau khi đã làm xong thì đây chúng ta đã hoàn thành hiện thiện chính thức cho cái vấn đề về thiết kế cho các bạn. Và các bạn sẽ nhìn thấy rằng những cái sản phẩm của chúng ta nó sẽ làm sao rất là kỹ và làm cực kỳ ổn cho mặt về design của chúng ta. Tôi sẽ đang làm cho các bạn một sản phẩm về liên quan đến xà bông và chúng ta sẽ dùng rất là nhiều những cái hiệu ứng đơn giản nhưng lại đem lại giá trị về hiệu quả. Các bạn nhớ cho tôi điều này. Và đây là một trong những cái bài mà chúng ta sẽ được gọi là nâng cao thực hành sau khi các bạn đã qua được cái vòng 1, vòng 2 của tôi thì tôi sẽ cho các bạn làm những cái sản phẩm tương tự như này để các bạn làm hồ sơ. Các bạn lưu ý nhé, cái này cực kỳ quan trọng đối với các bạn để các bạn làm hồ sơ đó. Được chưa? Chúng ta ấn vào biểu tượng F một lần để cho nó full màn hình, F lần thứ hai để chúng ta nhìn màn hình của chúng ta. Và đây chính là sản phẩm để chúng ta nhìn không bị tranh chấp này. Các bạn nhìn thấy không? Và cái này các bạn có thể up lên trên một sản phẩm liên quan đến cái gì ạ? Liên quan đến Pinterest, liên quan đến TikTok để chúng ta có một cái sản phẩm tuyệt vời hơn. Ok, chúc mừng các bạn. Xin gặp lại các bạn cho những video clip cho lần sau. Hy vọng rằng cái này nó sẽ giúp ích cho các bạn làm về thiết kế lâu dài hơn. Tất nhiên những sản phẩm mà bắt mắt tôi làm được hết. Vấn đề là chúng ta có thật sự là bỏ thời gian ra để làm không thôi. Ok, bye bye, hẹn gặp lại các bạn.